Nhìn bữa ăn này thật thịnh soạn, tôi nói đây là sinh tồn nơi hoang dã. Đến Bear Grylls nghe cũng phải lắc đầu, nói thật, chú Bear Grylls chắc chắn là vì không mang theo đầu bếp. Chương trình này gồm 2 người. Rosie James, một thợ săn đến từ New Zealand, vũ khí sở trường là giáo dài, còn Matt Butler, một đầu bếp nổi tiếng đến từ Anh, giỏi nhất là chế biến các món gia vị. Hiện tại họ cùng nhau vì một mục tiêu, đến nơi hoang sơ nhất thế giới để sinh tồn, và trong 7 ngày dùng những nguyên liệu nguyên thủy nhất nấu ra những món ăn khiến người ta kinh ngạc. Đây là dãy núi Rhodos ở phía nam Bulgaria. Giới chuyên môn đều biết, trong khu vực này động vật vô cùng phong phú. Với thợ săn và đầu bếp thì chẳng khác nào thiên đường buffet. Hai người vừa mới đến nơi đã bắt đầu chuẩn bị cho bữa ăn. Thợ săn khoe với đầu bếp kỹ năng ném trăm phát trăm trúng, còn có thể phóng dao cực chuẩn. Đầu bếp cũng không chịu thua, trổ tài tuyệt kỹ gia truyền trăm năm. Màn biểu diễn kết thúc, cả hai khoác lên vai dụng cụ kiếm ăn của mình rồi tiến bước đầu tiên trong sinh tồn ngoài tự nhiên là phải tìm được nguồn nước, nhưng đi cả nửa ngày vẫn chưa thấy nước. Trên trời lại xuất hiện mây rông. Đây không phải là điểm tốt, phải kịp tìm được nguồn nước và dựng trại trước khi mưa đến để cắm trại. Khi họ vượt qua vách núi, phía trước không xa xuất hiện một con suối nhỏ, nguồn nước đã được giải quyết. Tiếp theo là tìm một bãi đất bằng để dựng trại, và đây là lựa chọn không tồi. Khi thợ săn chuẩn bị dựng căn lều một mái, thì xung quanh vang lên tiếng sói tru. Đầu bếp lần đầu gặp tình huống thế này, trong lòng có chút sợ hãi, không khí trở nên căng thẳng, ngột ngạt, nhưng công việc trong tay thì không thể dừng lại. Lúc này trời đầy mây đen, mưa bắt đầu rơi, khiến tình hình càng thêm tồi tệ. Ngày đầu tiên đã gặp phải cảnh này, rất dễ khiến đầu bếp sụp đổ. Anh ta lập tức chui ngay vào lều, chỉ còn lại thợ săn một mình trong mưa làm nốt phần việc còn lại. Mưa rơi suốt 2 tiếng đồng hồ, đợi đến khi mây tan, thợ săn cũng đã dựng xong căn lều một mái. Đầu bếp ngắm núi rừng sau mưa tươi mới, quyết định làm chút việc. Đây là lá của cây mao cúc núi, dùng nó nấu trà thì tuyệt vời. Còn thợ săn thì lo việc sinh hoạt. Nhưng ngay sau đó cảnh giờ khóc giờ cười xảy ra, do trong nồi nước quá nhiều. Đầu bếp lơ đễnh một chút, lại dội tắt mất. Đống lửa mà thợ săn vất vả nhóm lên. Thợ săn nhìn đầu bếp với gương mặt ngượng ngùng, tức đến chỉ muốn nghiến răng gửi điện báo. Đúng là không sợ kẻ địch như thần, chỉ sợ đồng đội như heo. Uống chén trà này mà ấm ức thật. Sau đó hai người quyết định ra ngoài tìm thức ăn. Nếu ngoài tự nhiên gặp phải thứ này, nhất định đừng dẫm lên, bởi vì đó là nấm mối, một loại nguyên liệu hảo hạng cực ngon. Ngoài kia bán vừa đắt vừa hiếm. Cùng lúc đó, thợ săn mang cung tên đi tìm mục tiêu. Bỗng nhiên, vài con dê núi vô ý lọt vào tầm mắt. Thợ săn nhìn đàn dê, nghĩ ngay đến món dê nướng nguyên con. Anh cởi giày định lặng lẽ áp sát, không ngờ lại làm chúng hoảng sợ bỏ chạy. Thợ săn đứng sững, mặt mũi đầy thất vọng. Trong khi đó đầu bếp có phát hiện bất ngờ, anh ta tìm thấy cả một bãi rau chua, cũng là nguyên liệu hảo hạng sánh ngang nấm mối. Hương thơm nồng nàn, vị chua ngọt dễ chịu, ăn vào thấy toàn thân tràn đầy sức lực. Tuy đầu bếp tìm được nguyên liệu cao cấp, nhưng tiếc là số lượng quá ít, hai người đàn ông chia nhau thì thật quá đạm bạc. May mà khi đầu bếp đi lấy nước, anh phát hiện trong sông có cá, thế là liền gọi thợ săn đến, muốn anh ta bắt ít cá về ăn. Nhưng thợ săn rất khó xử, bởi vì họ không có bất kỳ công cụ nào, bắt cá tay không thì cực kỳ khó. Vì vậy thợ săn khuyên đầu bếp đi bắt, trong lòng tính toán đợi anh ta xuống rồi mình mới ra tay, như vậy mới thể hiện được bản lĩnh của mình. Nhưng không ngờ đầu bếp vừa ra tay đã trúng, vừa xuống nước đã tóm được một con. Thợ săn chỉ biết gượng gạo cười. Ngay sau đó đầu bếp lại bắt thêm được mấy con nữa. Thợ săn nhìn anh chàng ngốc nghếch này, chỉ có thể tự an ủi trong lòng, người ngốc có phúc của người ngốc. May mắn thay, sau một hồi vất vả cuối cùng cũng có thịt ăn. Tiếp theo đến phần sở trường của đầu bếp. Đầu tiên cho thịt cá đã xử lý vào nồi, rồi cắt nấm mộc nhĩ thành từng miếng. Tiếp đến cho thêm nhiều lá cây rừng, đậy nắp lại hầm nhỏ lửa 20 phút. Quả không hổ danh là đầu bếp thượng hạng, dù ở ngoài hoang dã vẫn rất chú trọng đến sắc, hương, vị của món ăn. Đến khi nhấc nồi còn rắc thêm chút thảo mộc chua. Nếu tôi không nói, ai mà nghĩ được đây là món ăn ngoài hoang dã nấu ra chứ? Thợ săn dường như cũng bị tài nghệ nấu nướng thuyết phục. Ăn một miếng rồi lại một miếng, không dừng lại. Đầu bếp nói với thợ săn, nếu nấm mộc nhĩ này kết hợp thêm các loại thịt khác thì hương vị sẽ còn ngon hơn nữa. Nghe vậy thợ săn âm thầm thề trong lòng, ngày mai nhất định phải bắt được con mồi. Sáng sớm hôm sau, thợ săn mang theo trang bị, hăng hái xuất phát. Nhưng không ngờ trời lại không chiều lòng, rừng núi lại đổ mưa. Ngoài thợ săn xui xẻo ra, các loài động vật khác đều đi trú mưa, chẳng con nào ra kiếm ăn. Thợ săn chán nản ngồi trên tảng đá, trong lòng nghĩ sao xui xẻo cứ rơi vào mình. Đúng lúc đó, anh ta bất chợt nghe thấy tiếng dê kêu từ xa. Có lẽ đây là cơ hội duy nhất, thế là thợ săn lại thận trọng tiến lên. Rút kinh nghiệm lần trước, anh ta không dám hấp tấp ra tay, đành phải đi theo sau con dê cho đến khi bị lạc mất dấu. Bên này, đầu bếp đói đến mức muốn gặm cả vào cây, đợi mãi mà chẳng thấy thợ săn quay lại, thế là anh ta tự mình đi tìm thức ăn. May mắn thay, anh phát hiện một ổ trứng chim cút, điều này khiến anh vui mừng khôn xiết. Hôm nay định làm món nấm mộc nhĩ xào trứng, mùi vị ngon đến vô đối. Chỉ tiếc là không thể chia sẻ cùng thợ săn mà mình quý mến. Quay lại phía thợ săn vẫn chưa có thu hoạch. Lúc này tâm trạng anh ta rất chán nản, nếu lần này trở về tay trắng thì thật mất mặt. Anh từng thề thầm trong lòng, nhất định phải cho đầu bếp một bữa tiệc như vua chúa, nên tuyệt đối không thể dễ dàng bỏ cuộc. Bạn đã từng thấy ngoài hoang dã ăn uống mà còn có nghi thức như thế chưa? Không chỉ có gia vị tẩm ướp, mà còn có món phụ kèm theo, mỗi công đoạn đều toát lên phong cách của Matt như một đầu bếp hàng đầu với sự chuyên nghiệp. Thế nhưng con dê này từ đâu mà ra? Hãy để chúng ta quay lại một ngày trước. Thợ săn đã nhiều ngày không bắt được con mồi, đến mức không dám gặp lại đầu bếp, thậm chí còn bắt đầu nghi ngờ về năng lực nghề nghiệp của chính mình. Nhưng sau một hồi đấu tranh tư tưởng, anh quyết định phải mang thứ gì đó về để củng cố địa vị của một thợ săn. Bất ngờ anh nhìn thấy gần đó con dê nhiều lần thoát khỏi tay mình. Đây là cơ hội cuối cùng. Thợ săn nín thở nhẹ nhàng áp sát, rồi ngắm thẳng mục tiêu, dồn lực ra đòn. Nhìn con mồi đã vào tay, anh ta lấy lại được niềm tin của một thợ săn.
chỉ mong lập tức xuất hiện trước mặt đầu bếp để khoe chiến lợi phẩm, nhưng do săn bắn quá lâu, lúc này trời đã dần tối, thợ săn đành tiếc nuối quyết định ngủ lại một đêm. Bụng đói cả ngày, anh quyết định nướng trái tim và xương dê để bồi bổ. Không thể không nói, đồ hoang dã thật sự ngon, vừa giòn bên ngoài vừa mềm ngọt bên trong, hương thơm ngào ngạt. Sáng sớm hôm sau, người thợ săn luôn nóng vác chiến lợi phẩm lên lưng, vội vã quay về trại. Lúc này anh ta vô cùng phấn khích, đi cả 9 km đường núi cũng chẳng thấy mệt, cho đến khi thấy bóng dáng người đầu bếp, thợ săn cảm thấy mọi thứ đều đáng giá. Anh đầu bếp ngây ngô nhìn con dê béo gầy vừa đủ, liền giơ ngón cái khen ngợi. Thợ săn định ngồi xuống kể cho anh nghe quá trình đi săn, nhưng đầu bếp lại nôn nóng chuẩn bị ngay dụng cụ nấu nướng. Đối diện nguyên liệu quý giá này, anh quyết định làm nguyên con dê nướng. Thế là có cảnh mở đầu mà ta thấy. Trong lúc chờ nướng, anh còn nấu thêm nồi súp nấm. 2 tiếng sau, mùi thơm của dê nướng tỏa khắp. Nhìn miếng thịt này đi, nhìn màu sắc này nữa. Đầu bếp không kìm được cắn lên, giơ ngón cái khen ngợi. Quả nhiên thịt dê hoang dã vừa săn chắc vừa rồi anh chặt thịt thành từng miếng nhỏ, ngồi xuống từ từ thưởng thức. Chấm thêm chút nước súp nấm tùng nhung, ai ăn vào cũng phải khen ngất ngây. Đầu bếp và thợ săn với bữa này ăn vô cùng mãn nguyện. Tiếng cười vang vọng khắp núi rừng. Vậy là thử thách kỳ này của họ cũng kết thúc tại đây. Thế thì nếu bị lưu đày ra hoang đảo, bạn có thể ăn ngon thế này không? Có tôm hùm to kèm trứng, cá mú tươi ngọt béo ngậy, nho biển xanh mướt, cả cà ri thơm nức qua màn hình và súp cánh gà nước cốt dừa. Bữa ăn sinh tồn của hai người này còn ngon hơn. Kỳ này thợ săn và đầu bếp đã đến một hòn đảo hoang nhiệt đới. Họ phải thử thách không tiêu một đồng nào mà vẫn được ăn bữa tiệc. Người đầu bếp và thợ săn đến một hoang đảo nhiệt đới, họ phải thử thách không tốn một xu nào mà vẫn được thưởng thức bữa tiệc cấp hoàng gia. Sau thất bại lần trước, lần này thợ săn tràn đầy tự tin, thậm chí còn đặt ra mục tiêu mỗi ngày phải ăn được 2 con cá. Thế là cả hai bước xuống thuyền với tâm trạng nhẹ nhàng, bắt đầu sinh tồn trên hoang đảo. Điều cần giải quyết đầu tiên chính là nguồn nước, nhưng lần này khởi đầu dường như dễ dàng hơn nhiều. Đi vài bước họ đã phát hiện một con sông. Ngay lập tức thợ săn thấy trong nước có cá sấu, khiến anh không dám manh động, chỉ thử nhấp một ngụm nước sông, ai ngờ lại phát hiện nước bị mặn. Cả hai vô cùng thất vọng, tưởng đâu là món quà bất ngờ từ trời, ai ngờ chỉ là một cú lừa. Thợ săn và đầu bếp phải men theo lòng sông khô ngược dòng đi lên, nhiệt độ càng lúc càng tăng. Anh chàng đầu bếp mũm mĩm dường như không chịu, không ngừng lau mồ hôi trên mặt. Thợ săn nhận ra sự khó chịu của anh, liền rút dao chặt gốc dây leo có nước. Nước nhỏ giọt liên tục từ thân dây. Thợ săn nhanh chóng đưa đến miệng đầu bếp. Sau khi bổ sung chút nước, anh đầu bếp lập tức phấn chấn trở lại. Cứ thế, hai người đội nắng đi thêm 3 km nữa, cuối cùng cũng tìm được một vũng nước trong rừng. Nước trông rất trong, đạt tiêu chuẩn uống được, nhưng vì lo cho sức khỏe của đầu bếp, thợ săn vẫn quyết định đun sôi rồi mới uống. Nhân lúc đã uống no có sức, cả hai quay lại bãi biển dựng lều. Khi mặt trời lặn, thợ săn dự định ra biển câu cá. Những con cua ký cư đầy trên bãi cát, vừa hay có thể dùng làm mồi. Rõ ràng cá ở đây đã chán món cũ, không thèm cắn câu. Thợ săn kiên nhẫn chờ vài tiếng đồng hồ mà chẳng được con nào. Ngày đầu tiên đã không đạt được mục tiêu đề ra, tiếng vỗ mặt đau điếng. Tôi ở tận bên kia đại dương cũng nghe thấy. Ngày thứ hai, cả hai ngủ đến khi tự tỉnh dậy, vì muốn bổ sung dinh dưỡng cho đầu bếp yêu quý. Hôm nay thợ săn quyết định đổi cách, anh ta định lặn xuống biển bắt hải sản và che biển. Thấy thợ săn đầy tự tin, đầu bếp cũng không chịu thua, lập tức ra bờ biển tìm kiếm vật dụng. Rõ ràng vận may của anh ta chẳng tốt lắm, đi một vòng mà chẳng thu hoạch được gì, cuối cùng chỉ nhặt được vài trái dừa trôi giạt từ biển vào. Trong khi đó, thợ săn vẫn đang lặn tìm hải sản, nhưng sau một hồi tìm kiếm, anh phát hiện chẳng có sinh vật nào ở đây, đành thất vọng quay trở lại bờ. Khi đầu bếp quay về trại chuẩn bị nhóm lửa nấu ăn, thì thấy thợ săn tay trắng trở về. Anh cuối cùng cũng hiểu người đàn ông này không đáng tin. Xem ra hôm nay họ chỉ có thể sống nhờ vào dừa, nhưng chỉ ăn dừa thì không ổn, ít nhất cũng phải kiếm thêm món phụ chứ. Đúng lúc cả hai đang vắt óc suy nghĩ, thì một con cua ẩn sĩ vô duyên bò tới. Đúng vậy, một con cua ẩn sĩ chẳng biết né ai, nó lại chui thẳng vào tầm mắt của thợ săn và đầu bếp đang nói. Dù cua ẩn sĩ không ngon lắm, nhưng ít ra nó cũng là cua. Chưa đầy 3 phút sau, thợ săn đã nhặt được cả rổ đầy. Dùng mấy trái dừa mà đầu bếp vừa nhặt, họ quyết định nấu món súp dừa cua ẩn sĩ. Nghe cái tên thôi đã thấy hấp dẫn rồi. Đầu bếp còn vỗ ngực cam đoan, món này nấu xong chắc chắn sẽ ngon. Thợ săn thì phấn khích nhảy nhót bên cạnh. Cuối cùng, sau một hồi nấu nướng, món súp dừa cua ẩn sĩ nóng hổi cũng ra lò. Thợ săn vội vàng gắp một con bỏ vào miệng, nhưng ngay giây sau đã phun ra. Đầu bếp không tin nổi, cứ tưởng thợ săn đang trêu mình, liền tự nếm thử. Nhưng kết quả y hệt. Lúc này ngay cả đầu bếp cũng bắt đầu nghi ngờ tay nghề của mình. Thật ra tôi thấy hai người này chẳng chịu được khổ, nếu mang món này cho mấy người hàng xóm kia thì chẳng khác nào bữa tiệc sao Michelin. May mà vẫn còn dừa dự trữ, cả hai đành ngồi trên bãi biển uống nước dừa. Thời gian trôi đến ngày thứ 3, có vẻ thợ săn đói đến mức sinh ảo giác. Anh chỉ vào hòn đảo phía xa rồi bảo đầu bếp, ở đó nhất định có rất nhiều hải sản, một bữa tiệc tự chọn đang có lẽ vì quá đói. Đầu bếp liên tục gật với lời của anh ta, ở đây có nhiều tre và lưới cá bỏ đi, vừa hay có thể làm một chiếc bè tre. Sau 4 tiếng bận rộn để sang đảo bên kia, anh chàng đầu bếp mảnh mai đã mệt rã rời, nhưng may mắn bè tre cũng làm xong. Sáng sớm ngày thứ 4, hai người chèo bè tre tiến về phía hòn đảo đối diện. Có lẽ nhờ động lực từ hải sản bên kia, chỉ một lúc sau họ đã cập bến hòn đảo nhỏ. Đầu bếp nhìn hòn đảo nhỏ xíu này, trong lòng đầy lo lắng, nghĩ thầm chỗ bé tẹo thế này thì có gì ngon đâu. Thợ săn dường như nhận ra sự lo lắng của anh, liền bảo đừng lo, cứ ngồi chờ ăn hải sản buffet thôi. Nói rồi thợ săn bắt đầu bận rộn một mình, chẳng mấy chốc đã chế được một cây lao cá, rồi lặn xuống biển. Quả nhiên thế giới đại dương ở đây sôi động hơn hẳn so với chỗ cũ. Thợ săn vừa bơi vừa lia cây lao, chẳng bao lâu đã bắt được một con cá mú. Trong khi đó đầu bếp trên bờ cũng không rảnh rỗi, anh bắt đầu đi tìm thức ăn khắp nơi, bởi hiểu rõ thợ săn này thường dễ về tay trắng, xác suất chẳng bắt được gì là rất cao. Rất nhanh, đầu bếp tìm thấy ít rong nho biển, thứ này không chỉ ngon miệng mà còn giàu vitamin. Đầu bếp lập tức bỏ vào miệng nhai.
cảm giác chẳng khác nào đang ăn trứng cá muối, đúng là một món ngon hiếm có. Trong khi đó thợ săn dưới biển thu hoạch đầy tay, cuối cùng cũng đạt được mục tiêu nhỏ, một ngày ăn 2 con cá, nhưng anh ta vẫn chưa thấy thỏa mãn. Có lẽ ông trời thương tình, vốn chỉ định kiếm thêm chút đồ lót bụng, anh lại bắt được hẳn một con tôm hùm lớn khi mang chiến lợi phẩm lên bờ. Đầu bếp mừng rỡ nở nụ cười, trải qua bao gian khổ, cuối cùng cũng có được món ăn tử tế. Đầu bếp nhanh tay làm thịt cá mú, rồi lại bắt đầu xử lý con tôm hùm đỏ ao. Thứ này đúng là báu vật, đặt trong nhà hàng thì có tiền cũng khó mà mua được. Không ngờ hôm nay họ lại gặp may. Đầu bếp quả không hổ danh là đầu bếp Michelin, dù là nguyên liệu hảo hạng, cũng chỉ cần chế biến đơn giản, chẳng mấy chốc, bữa tiệc hải sản thịnh soạn đã hoàn thành. Món ăn với sắc màu và nguyên liệu thế này, đến cả Bear Grylls bên cạnh nhìn thấy cũng phải khóc mà. Các anh đang đi sinh tồn nơi hoang dã sao? Rõ ràng lúc này thợ săn và đầu bếp chẳng có tâm trạng ngắm nhìn món ăn như tác phẩm nghệ thuật, mà bắt đầu ăn ngấu nghiến. Họ đã chẳng nhớ nổi lần cuối được ăn thịt là khi nào. Đầu bếp cũng đắc ý khoe tài nghệ với thợ săn, thấy anh ta cứ gật gù, giơ ngón tay cái liên tục là đã biết đây chính là lời khen tuyệt vời nhất cho bữa tiệc hải sản. Ăn uống no nê xong, hai người quyết định ngủ lại một đêm, đợi trời sáng rồi mới quay về đảo cũ. Ở đây trời sáng rất sớm. Ngủ dậy xong, cả hai làm theo kế hoạch trèo bè tre khởi hành. Có lẽ vì từng bị đói ám ảnh, thợ săn nhất quyết buộc bè tre vào đá ngầm, rồi lặn xuống biển tìm thêm chút đồ ăn. Còn đầu bếp thì ngoan ngoãn ngồi trên bè câu cá, đợi thợ săn quay về. Có lẽ mải mê câu cá quá, đến khi nhận ra thì sợi dây buộc vào đá ngầm đã đứt từ lâu. Chiếc bè tre anh ngồi theo sóng trôi giạt ra ngoài khơi xa. Đúng lúc đầu bếp hoảng loạn chưa biết làm gì, thì thợ săn lặn biển cuối cùng cũng trồi lên. Anh nghe thấy tiếng đầu bếp hô hoán đầy kích động, cũng vui mừng đáp lại, trong lòng thầm hứa sẽ không bao giờ bỏ rơi anh ta nữa. Sau một buổi chiều trèo trống trên biển, cả hai trở về được trại, nhưng lại tiếp tục lo lắng về chuyện lương thực. Lúc này trong tay chỉ còn một trái dừa, đây là nguồn dự trữ cuối cùng của họ. May thay đêm nay lại là đêm trăng tròn, nước thủy triều dâng sẽ đưa sinh vật đến gần bờ. Lúc này thợ săn cuối cùng cũng thể hiện bản lĩnh, vừa ra tay đã bắt được một con cá hồng lớn. Lần này thì bữa tiệc hoàng gia đã có bảo đảm rồi. Thời gian trôi đến ngày cuối cùng của thử thách, đầu bếp từ sớm đã vào rừng tìm nguyên liệu để kết hợp với cá hồng. Anh phát hiện lá cà ri hoang dã nếu kết hợp với thịt cá sẽ rất ngon. Anh liền nhóm lửa đun dầu, cho thêm nước cốt dừa và sốt cà ri, đợi sôi lên rồi bỏ cá hồng đã sơ chế vào nấu cùng. Sau nửa giờ chế biến, một nồi cà ri cá hồng nấu nước cốt thơm ngon đã ra lò. Món ăn đậm hương vị Đông Nam Á này khiến cả hai ăn no nê và cũng giúp họ hoàn thành thử thách trong ngày cuối. Gà tây nướng đất thơm phức, thịt gấu mèo rừng hầm nguyên chất, cá mòi tươi ngon mọng nước, còn có cả món trái cây kéo đường ngọt ngào. Nhìn vẻ mặt tận hưởng của đầu bếp, như muốn nói rằng sinh tồn nơi hoang dã với anh ta chẳng qua chỉ là đổi chỗ ăn uống mà thôi. Lần này đầu bếp cùng thợ săn đến hẻm núi Đồng Xanh ở Mexico. Họ sẽ ở đây trong 7 ngày và dùng những nguyên liệu nguyên thủy nhất để ăn được những bữa tiệc hoàng gia. Lần này cả đầu bếp lẫn thợ săn đều rất tự tin, vì nơi đây động thực vật cực kỳ phong phú. Nai, gấu mèo, chim xanh, cá, cua đều là mỹ vị khó kiếm. Ngoài ra còn có xương rồng và quả rừng có thể nấu ăn. Điều này có nghĩa là trong 7 ngày tới, họ có khả năng bữa nào cũng được ăn no say. Mang theo kỳ vọng tốt đẹp, hai người bắt đầu ngày đầu tiên thử thách. Việc đầu tiên cần làm là men theo sườn núi đi xuống, sau đó tìm được nguồn nước để dựng trại. Đi bộ mấy tiếng đồng hồ, thấy nhiệt độ càng lúc càng cao, thể lực của cả hai cũng dần cạn kiệt. Giờ chỉ còn 4 tiếng nữa là mặt trời lặn. Điều này không đủ để họ kịp đến được nơi có nguồn nước sạch để cắm trại. Thợ săn lập tức quyết định tìm chỗ gần đó nghỉ một đêm. Nhưng do lâu không bổ sung nước, đầu bếp đã có dấu hiệu mất nước. May mà không xa có một vũng nước nhỏ, dù nước này không trong lắm, nhưng sau khi đun sôi vẫn có thể uống. Hai người uống chút nước cầm hơi, rồi quyết định lo bữa tối. Quả đúng là đầu bếp sành ăn trong việc phát hiện nguyên liệu, thật không thể xem thường. Chẳng mấy chốc anh đã tìm thấy một cây thùa và nó trở thành bữa tối của hai người. Nhưng thùa vốn là loài cây có độc, chỉ sau khi nấu chín mới phân giải được chất hóa học bên trong. Nhưng khi thợ săn vừa ăn vào, lập tức cảm thấy không ổn. Đầu bếp thấy vậy cũng nếm thử, quả nhiên hương vị rất khó chịu. Chẳng bao lâu sau thợ săn phản ứng, toàn thân khó chịu, nằm lăn lộn. Đến tối nhiệt độ hạ đột ngột, cả hai rét run không sao ngủ nổi. Đầu bếp đành quấn vải quanh đầu để tránh da bị tê cóng. Sáng hôm sau thợ săn thấy rất mệt mỏi, rõ ràng là do cây thùa hôm qua gây ra. Đầu bếp xót xa nhìn anh ta, quyết định phải làm gì đó. Anh tìm lá thông giàu vitamin, dự định nấu cho thợ săn ấm trà lá thông. Uống một tách trà lá thông nóng hổi xong, tinh thần thợ săn lập tức khá hơn. 2 ngày rồi chưa được ăn uống tử tế, anh muốn ra ngoài tìm thức ăn, nhưng sau nửa ngày lang thang, thợ săn vẫn giữ phong độ quen thuộc, trở về tay trắng. Đầu bếp nhìn anh mà không hề thất vọng, vì biết thợ săn chưa hồi phục hẳn. May mà trong rừng có rất nhiều quả sồi rụng, thứ này vừa thơm ngon lại nhiều năng lượng, là thực phẩm tuyệt vời để bù sức. Về tới trại, đầu bếp nhóm lửa nấu nướng, hạt sồi rang thơm lừng. Nhưng chưa dừng lại ở đó, lần này đầu bếp còn mang theo đường, giấm và muối. Anh ta đun nóng đường làm thành siro, rồi đổ vào hạt sồi, trộn đều. Rất nhanh, món hạt sồi kéo sợi đã hoàn thành. Nhìn độ kéo tơ này, ai mà chẳng chảy nước miếng. Hai người ăn một phần tại chỗ, phần còn lại để dành khi cần thiết. Sáng ngày thứ 3, hai người đầy nghi thức nấu một ấm trà sáng. Đợi toàn thân ấm lên, đầu bếp và thợ săn lại tự tin lên đường. Nhờ có hạt sồi kéo sợi tiếp sức, họ nhanh chóng tìm thấy nguồn nước sạch. Đây chính là nơi giấc mơ bắt đầu. Có ăn được bữa tiệc hoàng gia hay không trông cả vào đây. Bạn từng thấy ai dùng bọ cạp làm mồi câu cá chưa? Lúc này đầu bếp chỉ nghĩ đến tiệc hoàng gia. Thợ săn sau 3 ngày đói bụng, khao khát đồ ăn đến cực điểm, nên cả hai quyết tâm phải câu được cá.
Thợ săn chặt một cành cây làm cần câu, sau đó cả hai bắt đầu đi tìm mồi câu. Chẳng bao lâu thợ săn dưới tảng đá bắt được một con bọ cạp bò loanh quanh, buộc mồi xong, hai người háo hức bắt đầu câu cá. Trong đầu còn tưởng tượng cảnh cá tranh nhau, đớp mồi tấp nập, nhưng thực tế là hết lần này đến lần khác thất bại. Thợ săn nhanh chóng nhận ra vấn đề, do cành cây quá mềm và quá ngắn, không thể làm cần câu được. Vất vả một hồi, thợ săn đành bỏ cần câu chuyển sang dùng tay. Nhìn thợ săn loay hoay mãi, đầu bếp nghĩ không thể đặt hết hy vọng vào anh ta, thế là tự mình đi tìm thức ăn. Quả đúng là số đỏ trời cho. Chưa đi được mấy bước đã phát hiện ớt Mexico. Trong khi đó thợ săn vẫn kiên trì câu cá. May mắn thay lần này vận khí của anh tốt, cá liên tục cắn câu, giúp anh thu được liền 3 con cá trích. Rồi lại đi kiểm tra chỗ đặt dây câu, không ngờ cũng có kết quả. Lần này anh đã có 4 con cá. So với mấy hôm trước thì hôm nay đúng là thu hoạch. Đầu bếp nhìn thấy cá mà thợ săn mang về, suýt nữa thì bật khóc. Cuối cùng sau gần 4 ngày đói là, hai người cũng có bữa thịt đầu tiên. Đầu bếp vội vàng xử lý nguyên liệu, bỏ xương cá rồi nướng trên lửa. Sau đó dùng gia vị mang theo, kết hợp với trứng cá làm thành sốt chua ngọt. Cuối cùng cho cá nướng vào nồi, ngâm qua nước lạnh để thịt cá săn chắc hơn. Hai người ăn cá ngon lành, không kìm được phải thốt lên khen ngợi. Rốt cuộc cũng thấy sống lại rồi. Ngày thứ 5 vừa dậy, thợ săn đi kiểm tra dây câu hôm qua, không ngờ lại có thêm một con cá mắc câu. Mới sáng sớm đã có bữa sáng, thật là tuyệt quá đã. Nhưng so với mục tiêu tiệc hoàng gia ban đầu đặt ra thì vẫn còn cách xa lắm. Thế là thợ săn ôm giấc mơ tiệc hoàng gia lại lên đường đi săn. Lần này anh ta phát hiện dấu vết động vật, liền đặt mấy cái bẫy, hy vọng ngày mai có bữa tiệc lớn. Ngày thứ 6, một cơn mưa bất ngờ làm hai người ướt sũng. Trong đầu thợ săn chỉ nghĩ đến mấy cái bẫy hôm qua, không biết hôm nay sẽ có món gì. Tất cả vẫn là ẩn số, nhưng hôm nay anh ta trúng số rồi. Vừa kiểm tra bẫy, đã thấy một con gấu mèo béo ú mắc kẹt, khiến anh ta cực kỳ phấn khích. Cuối cùng cũng có bữa tiệc lớn. Trên đường quay về, thợ săn lại gặp bất ngờ một cây ớt dại. Anh nhổ cả gốc mang về cho đầu bếp. Khi anh vác cây ớt và gấu mèo về, đầu bếp vui mừng suýt nhảy cẫng lên. Lần này họ chọn cách nấu đơn giản để xử lý nguyên liệu cao cấp. Đầu tiên cho thịt đã sơ chế vào nồi, rồi cho thêm ớt để nêm vị. Cuối cùng đậy nắp nồi, hầm lửa to 2 tiếng. Trong lúc rảnh rỗi, đầu bếp tính đi bơi thư giãn một chút, nhưng mải bơi thành thơi quên cả thời gian. Đến khi thợ săn quay lại, thấy nồi sắt bốc khói đen nghi ngút. Khi mở nắp nồi ra, trời ạ, thịt gấu mèo ngon lành đã thành than cả rồi. Đúng lúc đó đầu bếp tắm xong, đang hí hửng quay lại định ăn ngon thì thấy cả nồi thịt cháy đen, sững người tại chỗ. Đây quả là sự sỉ nhục lớn nhất đời bếp của anh. Nhưng trong hoàn cảnh khắc nghiệt ngoài hoang dã, ngay cả thịt cháy cũng không thể bỏ phí. Bất đắc dĩ, hai người đành cắt bỏ phần cháy khét rồi ăn tạm. Nhưng sau khi gọt bỏ phần cháy, hai người phát hiện chẳng còn mấy thứ có thể ăn được. Thợ săn lại phải ra ngoài tìm thức ăn. Con gấu mèo trước đó đã cho anh niềm tin, anh tin lần này cũng sẽ thu hoạch lớn. Dường như ông trời cũng thương họ đói bụng. Đi được vài bước, một con gà tây to đã xuất hiện ngay trước mắt thợ săn, dương cung bắn tên, mượt mà như nước chảy. Tối hôm đó, thợ săn mang gà tây về trại. Đầu bếp thấy thức ăn lại nở nụ cười. Lần này anh quyết bù lỗi, làm món gà tây nướng đất. Đầu tiên đào một hố sâu khoảng 1 mét, rồi nhóm lửa, lót đá, đặt gà tây đã ướp vào. Tiếp theo lấy lá thùa che kín nồi, đảm bảo nước không thoát ra. Cuối cùng lấp cát, nướng cả đêm. Sáng mai sẽ có gà tây nướng đất thơm ngon. Đợi tới trời sáng, hai người bới cát ra. Có được bữa tiệc hoàng gia hay không, phụ thuộc vào lần này. Khi mở lá thùa ra, mùi thịt thơm nức mũi. Sau một đêm hầm ủ, thịt gà tây vừa giữ trọn nước, lại giữ được vị tươi mềm. Thợ săn cắn một miếng, gật gù liên tục, một lần nữa công nhận tay nghề của đầu bếp. Thế là sau 7 ngày gian nan, họ cuối cùng cũng được ăn một bữa tiệc thực sự. Trong sa mạc nóng rát khắc nghiệt, đáng sợ nhất không phải là mất nước, mà là chọc giận những kẻ thù dai. Không may Matt và Joe đã gặp đúng nhóm thổ dân khó đối phó này. Lần này họ đặt chân đến sa mạc tử thần nổi tiếng thế giới, Namibia. Nơi đây không chỉ khô nóng, mà còn cực kỳ thưa thớt dân cư. Vậy nên lần này Matt và Joe đối mặt với thử thách sinh tồn to lớn. May thay ekip chương trình lần này rộng lượng, vừa bắt đầu đã chuẩn bị cho họ một gói tiếp tế thả. Đó là một khinh khí cầu hỏng, mà có lẽ với người thường thì chẳng có tác dụng gì, nhưng với Matt và Joe, những lão luyện sinh tồn hoang dã, thì đúng là kho báu. Sau một hồi tháo gỡ, họ thu hoạch được rất nhiều, từ vải cho đến bộ phận đánh lửa, tất cả đều được mang về. Tiếp đó là khoảnh khắc chọn đường sinh tử. Họ nhìn vào biển cát mênh mông, bắt đầu quyết định hướng đi mạo hiểm. Qua phân tích, họ chọn tiến về phía bắc, nơi có dãy núi có thể tìm thấy nước, ở đó nhiều khả năng có nguồn nước. Nhưng trước khi xuất phát, Matt còn muốn làm một cây dù che nắng. Trong môi trường nắng gắt thế này, có một cái dù sẽ dễ chịu hơn nhiều. Chuẩn bị xong xuôi, hai người liền hướng bắc mà đi. Quả đúng như dự đoán, chẳng bao lâu họ tiến vào một vùng bụi rậm rạp, nhưng loại cây này không che được nắng, cũng chẳng cung cấp nước. Hai người đành lê bước nặng nề tiếp tục đi. Lúc này, Joe nhìn thấy trên đất có một chiếc sừng linh dương dài, đầu nhọn vô cùng sắc bén. Thế là họ mang theo nó, định dùng làm lao dài. Sau vài giờ phơi nắng gay gắt, thể lực của cả hai dần kiệt quệ. May mắn thay, không xa có một cây lớn, họ vội núp vào bóng râm, lập tức cảm thấy mát mẻ hơn nhiều. Lúc này, rõ ràng Joe đang rất khát do thiếu nước. Matt thấy bạn khó chịu như vậy, liền đứng dậy đi tìm nguồn nước. Dựa vào nhiều năm kinh nghiệm sinh tồn, anh phán đoán rằng chắc chắn có cây trữ nước mọc trong bụi rậm. Quả nhiên, sau một hồi bới tìm,
Matt tìm được loại cây gọi là rễ nước. Trong khi đó, Joe cũng không ngồi yên, anh dùng chiếc sừng linh dương nhặt được, chế thành một cây lao dài. Khi Matt mang rễ nước trở về gốc cây, thấy Joe đang nghịch vũ khí mới, tinh thần cũng khá hơn hẳn. Ngay sau đó Matt dùng dao cắt rễ nước, rồi ép mạnh lấy nước bên trong. Từng giọt nước trắng sữa chảy vào miệng. Họ cuối cùng cũng được uống ngụm nước đầu tiên giữa sa mạc, nhưng với tình trạng thiếu nước trầm trọng của cả hai, số nước ấy chẳng thấm vào đâu, họ buộc phải gắng gượng đi tiếp. Hy vọng sớm tìm thấy nguồn nước. Mỗi lần đi được một đoạn, hai người lại đến trước một khối đá nhô ra. Matt và Joe định leo lên cao để quan sát địa hình rồi tính toán tiếp, nhưng trên vách đá lại xuất hiện một bầy sinh vật khiến họ lùi bước. Đám khỉ đầu chó này còn tinh danh hơn cả con người, thái độ đầy thù địch khi thấy Matt và Joe, thậm chí còn liên tục khiêu khích họ. Suýt nữa đã khiến hai tay lão luyện sinh tồn chết kẹt ở sa mạc Namibia. Chuyện này bắt đầu từ lúc Matt và Joe muốn leo lên mỏm đá cao. Nhắc đến bầy khỉ đầu chó, chúng nhìn chằm chằm vào hai kẻ định lãnh địa của mình. Chúng vô cùng tức giận, thậm chí còn phát ra tiếng kêu đáng sợ, muốn dùng vậy để dọa họ bỏ đi. Vua và hoàng hậu bầy khỉ đầu chó đứng trên cao, cúi xuống quan sát hai kẻ xâm nhập lạ lẫm. Matt và Joe theo dõi bầy khỉ đầu chó, không dám hành động khinh suất. Một lúc sau họ quyết định đổi hướng đi, nhưng ngoài lối trên cao chỉ còn lại vách đá. Bầy khỉ như hiểu rằng họ đã hết đường lui, từng tốp chuẩn bị sẵn sàng tấn công. Joe vội hạ thấp người xuống, chăm chú quan sát bầy khỉ, còn Matt thì tìm kiếm xung quanh. Đúng lúc ấy Joe nhanh tay ném ba lô cho Matt. Matt lập tức mở ra lấy dây thừng, rồi nhanh chóng buộc vào người mình. Sau đó cố định đầu dây còn lại vào một tảng đá để xuống nhanh hơn. Anh dùng phương pháp tụt dây đáp xuống vách đá. Tiếp đến là lực của Joe. Chỉ trong chớp mắt, Joe trượt xuống đầy dứt khoát. Vài giây sau đã hội tụ cùng Matt. Trên cao, vua khỉ đầu chó chứng kiến nhìn kẻ xâm nhập tháo chạy mà khoái chí, với dáng vẻ kẻ chiến thắng thống trị toàn cục. Trong khi đó Matt và Joe đã tiếp tục hành trình. Trên đường đi, họ bất ngờ phát hiện vài vỏ trứng đà điểu rải rác, nham nhở, rõ ràng là do bầy khỉ đầu chó ngang ngược gây ra. Hai người chọn được 2 quả còn nguyên vẹn hơn, định dùng làm vật chứa nước. Dụng cụ đã có rồi, nhưng nước thì ở đâu? Không lâu sau, họ đi đến một lòng sông khô cạn. Nơi này có rất nhiều dấu vết động vật, cho thấy gần đây từng có nước. Quả nhiên đi thêm vài bước, Matt và Joe phát hiện một vũng nước nhỏ, dù nhìn khá bẩn, nhưng trong cảnh khát nước thế này thì nước bẩn cũng vô cùng quý giá. Hai người hứng được ít nước, chuẩn bị đun sôi sau này dùng. Trời dần tối, Matt và Joe quyết định ở lại dưới một tảng đá nhô ra để dựng trại. Trước tiên họ lấy vài khinh khí cầu ra, dùng làm lều trải lên tảng đá. Sau đó Kiều đi tìm ít mồi lửa, còn Matt thì gom củi khô. Lúc này Kiều thấy một hang động, nếu giữa sa mạc mà được ăn thịt nướng sẽ là mùi vị thế nào? Nhìn dáng con heo rừng dãy đạp là biết thịt chắc khỏe lắm. Ngay cả tôi cũng phải thán phục. Lúc này Matt và Kiều chắc là hai người hạnh phúc nhất sa mạc. Để hướng tới cuộc sống tốt đẹp, Matt và Kiều chạy khắp nơi tìm gỗ nhóm lửa. Tình cờ Kiều phát hiện hang heo rừng. Dù rất thèm ăn thịt, nhưng nghĩ đến tính hung dữ của nó đành thôi. May mà Matt nhặt được một tổ chim nhỏ, có thể dùng làm mồi lửa. Thế là hai người hí hửng quay về, chuẩn bị nghỉ ngơi. Nào ngờ về tới trại thì cả hai sững sờ, lại là bầy khỉ dữ tợn kia. Chúng không chỉ xé rách lều vừa dựng được của họ, còn uống hết nước, làm vỡ một quả trứng đà điểu đựng nước, thậm chí còn phóng uế ngay chỗ dễ thấy để thị uy. Matt và Kiều tức đến khói mũi phì ra. Kiểm tra kỹ còn phát hiện cả ba lô bị lục tung, dụng cụ nhóm lửa cũng mất luôn. Họ đành phải làm lại từ đầu. Kiều quay lại chỗ nguồn nước, dùng quả trứng đà điểu còn lại múc nước. Matt bắt đầu thử khoan gỗ lấy lửa. Đúng là người sinh ra để sống hoang dã, vài động tác đơn giản đã có lửa. Nhờ đống lửa bùng lên, cả hai cuối cùng cũng được uống nước sôi, nhưng chỉ uống nước thì không đủ sức. Thế là họ tính toán đến con heo rừng. Nói làm là làm, Kiều cầm dây bắt đầu làm bẫy. Trước tiên buộc bẫy vào một khúc gỗ, rồi dùng đá và bùn chôn xuống đất. Cuối cùng tìm 2 cành cây chống bẫy để con heo rừng tinh danh không phát hiện. Họ còn nhặt lá cây che đậy. Bây giờ bẫy đã giăng xong, nhưng heo rừng chắc chắn chưa mắc ngay. Hai người đành lấy củ nướng lót dạ, mùi vị thì bình thường nhưng ít ra cũng no bụng. Sau sự cố ban ngày, tinh thần sa sút hẳn. Matt và Kiều rõ ràng chẳng còn vui vẻ. Cho đến sáng nghe tiếng heo rừng gào thét, cả hai lập tức vác giáo lao tới. Heo rừng mắc bẫy đang vùng vẫy, thấy người tới lại càng điên cuồng. Matt và Kiều vây quanh nó quay vòng vòng. Heo rừng bị quay choáng váng, thấy vậy một người giữ chân, một người kết thúc sinh mạng nó. Khi về trại, Kiều xiên thịt vào que đem nướng, Matt thì sâu thịt vào dây phơi khô. Chẳng bao lâu sau, thịt đã được Kiều nướng chín. Hai người thoải mái ăn bữa thịt nướng, sức lực cũng hồi lại nhiều. Họ lại tiếp tục men theo nguồn nước, thấy một vùng nước lớn hơn. Matt và Kiều mừng rỡ khôn xiết, đang tính tối nay ăn gì ngon, thì bên kia sông xuất hiện bầy cừu, có cả mục đồng theo sau. Hai người vừa ngạc nhiên vừa vui, không ngờ hạnh phúc đến bất ngờ vậy. Xem ra bữa tối chỉ có thể ăn ngon ở nhà. Con nai này tung tăng nhảy nhót, trên đường đi khiêu chiến tình địch, nào ngờ một phát súng xuyên thủng vai, chết ngay tại chỗ. Một giây sau thành món thịt nướng thơm lừng, cắn một miếng mỡ còn dịn ra. Matt và Kiều mãn nguyện tột cùng, vì để no bụng ở đây khó như lên trời. Đây là vùng đất nổi tiếng, nơi vô số thợ săn vĩnh viễn không trở về. Nam đảo New Zealand là một trong những khu vực hiểm trở nhất. Cảnh quan địa lý vô cùng độc đáo, không chỉ có thác nước hùng vĩ đổ thẳng xuống khe núi, mà còn có thung lũng rêu xanh, núi đá hoa cương cao phủ tuyết trắng. Nhưng Matt và Kiều lại thích thử thách nên đã chọn nơi này làm điểm đến. Mới bắt đầu,
họ nhặt được khá nhiều trang bị hữu ích, trong đó có một chiếc áo gilet an toàn, một bộ phận chống nước, một cuộn dây chuyền quân dụng, cùng một chiếc rìu nhỏ và một cuộn băng dính. Quan trọng nhất là họ còn nhặt được một khẩu súng săn không có đạn. Dựa vào kinh nghiệm nhiều năm sinh tồn ngoài hoang dã, Joe đoán chắc chắn gần đây có dấu đạn. Nhưng trước khu rừng bạt ngàn, việc tìm kiếm trở thành vấn đề lớn nhất. Hai người đành bắt đầu đào bới ở sườn dốc trước mắt. Chẳng mấy chốc, Matt may mắn tìm thấy hộp đạn, nhưng bên trong chỉ có một viên. Hai người quyết định tiếp tục tìm kiếm, nhưng những tảng đá bất ngờ lăn từ trên núi xuống đã buộc họ phải dừng. Matt và Joe đành thu dọn đồ đạc, tiếp tục đi xuống núi. Trên đường, Matt thấy một mảnh vỏ trứng trên đất, đó là dấu vết thợ săn từng săn bắn trong rừng để lại. Joe liền xé một mảnh vải từ áo gilet an toàn, buộc lên cây, muốn đánh dấu đường đi của mình. Để gây chú ý cho người khác, đi được một lúc, Matt nghe thấy tiếng nước chảy. Hai người phấn khởi chạy nhanh tới kiểm tra. Theo âm thanh, họ tìm đến một con suối nhỏ. Họ định dùng nước suối để rửa sạch khẩu súng. Với một lính đặc nhiệm đã giải ngũ, đây chẳng khác nào trở về nghề cũ, nên việc tháo rời và vệ sinh súng đối với anh chỉ là chuyện nhỏ. Chỉ dùng một cành cây nhỏ đã làm sạch hết bùn trong nòng súng. Khi Joe đang làm công đoạn cuối cùng, Matt nhảy nhót quay trở lại. Thấy chiếc gạc hươu trong tay Matt là biết lần này anh ta thu hoạch được kha khá. Matt phấn khích nói với Joe, anh còn phát hiện phân tươi bên bờ suối. Điều đó chứng tỏ đây là khu vực hươu thường lui tới. Nói xong anh còn chia số quả dại vừa hái được cho Joe. Matt và Joe đang thong thả thưởng thức quả dại, thì bất ngờ một tiếng súng phá tan sự yên tĩnh của khu rừng. Sau khi xác định được hướng súng nổ, họ lập tức đứng dậy chạy đi xem xét tình hình. Nếu có thể tìm được người thợ săn vừa nổ súng thì họ sẽ có thể. Nhưng phía trước lại bị chặn bởi một con sông chảy xiết cắt ngang đường đi. Họ nhìn dòng sông và vách núi dựng đứng bên kia, đành phải tính lại đường đi. Sau khi bàn bạc, Matt và Joe quyết định đi ngược dòng để tìm chỗ có thể vượt qua. Không đi bao lâu, nước đã trở nên nông hơn nhiều. Hai người không chút do dự bước vào dòng nước lạnh buốt. Trong lòng họ lúc này chỉ có một niềm tin, phải tìm được thợ săn đã nổ súng. Thế là họ lội sông, băng qua rừng rậm. Nhưng phía trước lại là một ngõ cụt. Bất đắc dĩ, họ chỉ còn cách men theo sống núi dựng đứng. Lúc này, mắt tinh của Matt phát trong rừng núi bên kia hồ bốc lên một làn khói dày. Có lẽ người họ tìm đang ở đối diện. Nhìn hồ nước lạnh lẽo, nếu muốn vòng qua, ít nhất sẽ mất 5 tiếng đồng hồ, mà mặt trời sắp lặn. Đi đêm trong rừng cực kỳ nguy hiểm. Để an toàn hơn, Matt và Joe quyết định tìm chỗ trú ẩn qua đêm. Họ quay lại rừng, bắt đầu tách nhau ra tìm địa điểm thích hợp. Matt phát hiện một khối đá nhô ra, tạo thành một cái hang tự nhiên nhỏ. Rõ ràng đây là nơi thích hợp nhất để ngủ. Matt vội gọi Joe đến xem. Joe cũng rất hài lòng với chỗ này. Thế là cả hai bắt đầu thu thập cỏ khô và thực vật khô, lót xuống trong hang, sau đó trải tấm vải chống thấm lên trên cùng. Một nơi trú ẩn tạm bợ đã hoàn thành. Hai gã đàn ông ôm nhau mà ngủ qua đêm. Sáng hôm sau, Matt và Joe dậy sớm xuất phát. Họ băng qua khu rừng rậm rạp, hướng về mục tiêu đã định hôm qua. Đi rất lâu sau, cuối cùng họ cũng tìm được chỗ có khói bay lên. Đây chính là trại của thợ săn, một căn lều tôn đơn độc đứng trên bãi cỏ. Hai người vội vàng vào trong kiểm tra, nhưng chẳng tìm được thứ gì hữu ích. Dựa vào nhiệt độ cho than, Kiều phán đoán người thợ săn rời đi chưa đến 1 giờ. Lúc này Matt cũng chú ý đến dấu chân trên đất. Anh chạy theo dấu vết với tốc độ 70 dặm, nhưng vẫn chậm một bước. Bên bờ sông chỉ còn lại một sợi dây. Có lẽ thợ săn đã chèo thuyền rời đi. Matt và Kiều rốt cuộc vẫn muộn một bước, không tìm được sự giúp đỡ, họ buộc phải tự cứu. Trong căn nhà tôn, họ gom được ít củi còn sót lại, trong lò vẫn còn đống tro nóng âm ỉ. Nhóm lửa không thành vấn đề, Matt vót củi thành mảnh vụn, rồi cho vào lò, sau đó ghé mặt vào lò thổi. Ngọn lửa dần bùng lên. Trong khi đó Kiều đi vào rừng nhặt thêm củi. Giữa đường lại phát hiện phân nai. Khi ôm củi quay về, anh kể phát hiện đó cho Matt. Đói bụng đã lâu, cả hai lập tức đồng chuẩn bị đi săn. Matt đứng trong rừng giả tiếng hươu đực. Nếu hươu đực nghe thấy trong lãnh thổ mình có tiếng gọi khác, nó sẽ coi là kẻ xâm nhập và lao tới. Joe đứng bên nghe tiếng kêu của Matt, thấy thật khó coi, nhưng phải thừa nhận cách này hữu hiệu. Tiếng kêu vừa dứt, rừng rậm vang lên tiếng gầm giận dữ của hươu đực. Âm thanh từ xa dần tiến lại. Hai người lập tức vào trạng thái chiến đấu. Kiều vừa mong đợi vừa lo lắng, vì súng của anh chỉ còn một viên đạn, nếu bắn trượt thì họ lại phải chịu đói. Cẩn trọng, Joe quyết định để Matt tiếp tục giả tiếng nai khiêu khích đối phương, còn mình thì tìm vị trí bắn thuận lợi nhất. Nhưng Joe tìm mãi thật lâu, vẫn chưa xác định được chỗ thích hợp. Bất ngờ bên cạnh vang lên tiếng động lạ, làm anh giật mình rùng mình. Quay đầu lại, một con hươu đực đang tung tăng nhảy qua ngay bên cạnh anh. Tiếc là mục tiêu di chuyển quá nhanh, không thể ngắm bắn, đành lén đi theo phía sau. Trong bụi rậm, anh nhìn thấy con hươu đực ngay trước mặt mình. Sau một hồi quan sát, Kiều cuối cùng tìm được góc bắn tốt nhất, rồi đưa mắt qua ống ngắm. Giây sau lập tức bóp cò, con hươu gục xuống ngay tại chỗ. Matt cũng vội vàng chạy đến hiện trường, hào hứng liền khoe khoang tài bắn súng của mình. Khi quay về trại, Kiều đặt thịt đã sắt lên than hồng để nướng. Chẳng mấy chốc thịt đã chín, Matt và Kiều không kìm được thưởng thức ngay. Miếng thịt dai giòn cùng khung cảnh tuyệt đẹp, quả là một bữa tiệc nướng giữa rừng. Cuối cùng, cả hai đã có bữa ăn trên đảo Nam New Zealand. Thời gian trôi đến ngày thứ 3, sáng sớm, Kiều ra bờ hồ dựng thiết bị cầu cứu. Cách làm là đặt một vật vào trong thùng sắt, làm vật gõ, khi thùng sắt lắc sẽ phát ra tiếng vang, có thể thu hút thuyền bè đi ngang. Trong khi đó, Matt ở lại trại, xử lý chỗ thịt nai còn thừa. Anh tháo ống khói của căn nhà tôn, chế thành ống hun khói, rồi cắt thịt nai thành lát bỏ vào trong, chuẩn bị làm thịt nai hun khói. Trong lúc chờ đợi, Matt ra bờ hồ xem thiết bị cầu cứu của Kiều. Anh nghĩ vẫn có thể cải tiến thêm, nên liền làm một lá cờ buộc lên trên thùng. Khi lắc thùng không chỉ tạo ra âm thanh, mà còn làm cờ phất phới, giúp tăng khả năng được người khác phát hiện.
Nhìn thiết bị cầu cứu hoàn chỉnh, cả hai quyết định thay nhau canh giữ hồ. Thời gian dần trôi qua, họ thay ca hết lần này đến lần khác mà chẳng thấy bóng dáng con thuyền nào. Khi đến lượt Kiều trực canh lần nữa, trên mặt hồ bỗng xuất hiện một con thuyền, một người liều mạng lắc thiết bị cầu cứu. Người kia thì vẫy cờ hết sức, dù trông có vẻ rất ngốc nghếch, nhưng cuối cùng hai kẻ kỳ quặc này vẫn thu hút được sự chú ý của con thuyền và thành công được cứu. Đây là một vũng nước nhỏ sau khi thủy triều rút. Matt đang cẩn thận tiến lại gần. Trong vũng có một con cá hồng đang bơi. Matt chỉnh tư thế thật chuẩn, rồi phóng lao đi ngay. Anh lập tức chạy đến kiểm tra cây lao, chuẩn xác đâm trúng con cá hồng. Xem ra bữa tối hôm nay đã có rồi. Đây chính là vùng tam giác Bermuda đáng sợ. Môi trường sinh tồn ở đây vô cùng khắc nghiệt, nghe nói rất hiếm ai có thể trụ trên đảo quá 3 ngày. Dù đảo được biển bao quanh bốn phía, nhưng gần như không có nguồn nước ngọt để uống. Không chỉ vậy, ở vùng biển này, 3 ngày nhiệt độ có thể vượt quá 40 độ. Vì thế thử thách lần này đầy rẫy nguy hiểm. Ngay từ lúc bắt đầu, hai người đã bị tách ra, một người theo xác máy bay rơi xuống biển, một người nhảy dù đáp xuống một phía khác của đảo. Lúc này, nhiệm vụ quan trọng nhất của họ là tìm thấy nhau, nhưng rõ ràng, trong lòng Matt, địa vị của Kiao không bằng số vật tư trên máy bay. Thấy mảnh vỡ máy bay trôi trên mặt biển, Matt không do dự mà nhảy xuống thu nhặt. Trong khi đó, ở phía bên Kiao vẫn liên tục gọi tên Matt. So với Matt, Kiao coi trọng đồng đội hơn, nhưng dọc đường đi, anh không thấy dấu vết máy bay rơi. Vì thế anh quyết định đi sang phía bên kia đảo. Đi được một lúc lâu, Kiao nhìn thấy một hồ nước ở giữa đảo. Dù rất muốn qua đó xem thử, nhưng nghĩ đến đồng đội vẫn đang cô độc, anh quyết định bỏ qua. Lúc này phía trước xuất hiện một cái cây lớn, Kiao lập tức trèo lên. Anh muốn tận dụng độ cao để quan sát địa hình, nhưng không ngờ đã tính sai, bởi vì so với khi đứng dưới đất, cảnh tượng nhìn thấy gần như chẳng khác gì mấy. Khiến kia Matt đối với sự an nguy của Kiao không hề tỏ ra chút lo lắng nào, ngược lại còn ngâm mình trong nước nghịch mảnh vỡ máy bay. Bên trong có vài bảng mạch và vật tư khác, biết đâu trong đó có thứ là chìa khóa để tìm cứu viện. Đúng lúc này, tiếng gọi của Kiao vang lên. Anh đã từ xa nhìn thấy đồng đội đang ngâm mình dưới biển. Matt cũng hớn hở đáp lại, rồi lập tức chạy nhanh về phía anh. Thế là bộ đôi sinh tồn lại có thể vui vẻ hợp tác cùng nhau. Do vùng biển này có cá mập xuất hiện, họ buộc phải nhanh chóng tháo dỡ những bộ phận hữu ích trên máy bay. Nhưng chẳng bao lâu sau, nước chiều dâng lên rõ ràng nhanh hơn nhiều. Hai người chỉ đành hợp sức kéo cánh máy bay muốn đưa nó lên bờ, nhưng bên trong cánh đã ngập đầy nước, chỉ bằng tay thì hoàn toàn không thể kéo nổi. Hai người đành mang theo số vật tư gom được, quay lại đảo. Hai gã đàn ông tiến về phía hoang đảo, nhưng dọc đường đi không hề an toàn. Biển đầy rẫy những sinh vật nguy hiểm, trong đó không chỉ có sứa điện cực độc, cá nhầm kịch độc, mà còn cả cá mập hổ và loài cá mập đen cực nguy hiểm. Vì vậy phải hết sức cẩn thận. Chẳng mấy chốc, họ đã lên bờ đến bãi cỏ. Cả hai cần bàn bạc về kế hoạch tiếp theo. Kiao chợt nhớ trên đường tìm Matt, anh từng gặp một hồ nước, bên trong rất có thể là nước ngọt. Anh liền vội vàng lấy túi chống nước, muốn mang ít nước về dùng. Nhưng không ngờ rằng lão làng cũng có ngày sai lầm. Anh tự tin nếm thử một ngụm nước trong hồ. Cái vị này, cái mùi này, nhìn biểu cảm thì cũng hiểu rồi, anh đã sai lầm. Rõ ràng đó là nước biển. Lúc này Kiao vừa sợ vừa thất vọng. Nếu xung quanh không có nguồn nước ngọt, thì điều đó có nghĩa là anh và Matt bất cứ lúc nào cũng có thể mất nước mà gục ngã. Trong khi đó, Matt cũng không rảnh rỗi. Anh ta trước hết ở lại bãi cỏ kiểm kê sơ qua số vật tư. Tuy rằng những vật tư này thoạt nhìn chẳng có ích gì trực tiếp, nhưng chỉ cần cải tạo một chút là có thể trở thành công cụ cứu mạng nơi hoang đảo. Sau đó Matt lại bắt đầu đi dạo khắp nơi, tìm chỗ thích hợp để dựng trại. Sau một hồi khảo sát, anh ta quyết định chọn vị trí ngay trong bụi rậm gần bãi cỏ. Nơi này được cây cối che phủ, có thể chắn gió rất tốt. Không chỉ vậy, chỗ đất quý giá này còn có một mặt hướng ra biển, họ có thể quan sát kịp thời những con tàu đi ngang qua trên biển. Đồng thời ngoài khơi, Matt còn phát hiện một cánh máy bay khác. Cánh này còn nguyên vẹn, vừa hay có thể dùng để dựng trại, chỉ có điều bên trong đầy nước, một mình khó mà kéo lên bờ. Lúc này Kiao cúi đầu trở về, nhìn thấy Kiao thất vọng, Matt lại không nản, ngược lại còn hớn hở kể lại phát hiện của mình. Đã không tìm thấy nước ngọt thì trước tiên dựng trại đã. Thế là hai người xuống biển kéo cánh máy bay. Cánh chứa đầy nước vô cùng nặng, hai người phải dùng hết sức mới kéo được lên bờ. Tiếp đó dựng cánh máy bay đứng lên, đổ nước bên trong ra ngoài. Như vậy khi khiêng sẽ nhẹ hơn rất nhiều. Đến chỗ đã chọn xong, họ dùng khu chống dựng cánh nghiêng lên, một cái trại đơn giản liền thành hình. Tuy điều kiện còn khá thô sơ, nhưng may là cả hai vẫn lạc quan. Kiao rút ra một ống dẫn từ cánh máy bay, muốn tận dụng ống đó cùng với bình chữa cháy để chế tạo máy lọc nước biển. Còn Matt thì lo gom nhặt vật liệu để nhóm lửa sinh hoạt. Điều gì khiến Matt bật lửa sống liên tục thất bại, còn điều gì khiến Kiao xuống biển tìm kiếm? Nói ra có thể bạn sẽ không tin, nhưng đó chính là sự thật. Tất cả chỉ để có thể uống được ngụm nước trên hoang đảo. Đặc biệt là Kiao, với 20 năm kinh nghiệm sinh tồn ngoài tự nhiên, anh ta hiểu rõ trong môi trường thế này, nếu không kịp thời bổ sung nước ngọt thì sẽ phải đối mặt với nguy hiểm chết người ra sao. Thế là Kiao dọn sạch bình chữa cháy, rồi nối bình chữa cháy với ống dẫn. Do kích thước không khớp, giữa bình chữa cháy và ống dẫn xuất hiện khe hở, khiến anh ta đau đầu không ít, vì chỉ khi hai thứ khít chặt với nhau, máy lọc nước biển mới hoạt động bình thường. May mà trong túi vật tư có kìm, dùng hết sức mới có thể ép chúng khớp hoàn hảo với nhau. Máy lọc nước biển cuối cùng đã hoàn thành, giờ chỉ còn thiếu nguồn lửa. Bên kia, Matt, người giỏi nhóm lửa, đang tất bật chuẩn bị lửa. Anh dùng sợi dừa khô làm một trục khoan tay và một tấm cây lửa, sau đó còn giật thêm một nắm sơ từ cây cọ. Nguyên liệu nhóm lửa đã sẵn sàng, Matt liền vội vàng chạy về trại, muốn trước mặt đồng đội thể hiện tuyệt chiêu sinh tồn của mình. Không biết là do vừa mất quá nhiều sức hay do cách làm sai, Matt cứ thấy ma sát chưa đủ, mãi chẳng bật ra được lửa. Anh vội gọi Kiao đến giúp. Thế là một khoảng thời gian sau đó, cả hai thay nhau diễn màn khoan gỗ lấy lửa.
đến mức lòng bàn tay phồng rộp, mà tấm kê lửa vẫn chẳng có tia lửa nào, khiến Matt mất mặt không ít. Nhưng anh vẫn cho rằng do mũi khoan quá ẩm nên mới không nhóm được lửa. Anh định để ngày hôm sau thử lại, điều đó đồng nghĩa hôm nay lại là một ngày không có nước uống. Sáng sớm hôm sau, cả hai dường như đều đã kiệt sức, đành phải cậy vào vài quả dừa và nho biển để cầm hơi. Lúc này, Matt vẫn chưa quên thất bại nhóm lửa hôm qua. Sau một hồi suy ngẫm, anh ấy cho rằng dùng ổ bi trong dòng dọc dưới bụng máy bay để khoan có thể nâng cao tỷ lệ thành công khi nhóm lửa. Nghe xong, Joe liền xung phong, lập tức bơi ra chỗ xác máy bay dưới biển. Mặt nạ dưỡng khí hay đồ bảo hộ gì đó trước người đàn ông chinh phục thiên nhiên này đều chẳng đáng nhắc tới. Anh dựa vào chút tầm nhìn ít ỏi chui vào xác máy bay dưới nước mò mẫm. Lúc này Joe giống như một con cá sống lâu năm dưới biển, cử động vô cùng linh hoạt. Chẳng bao lâu anh đã tìm thấy ổ bi, thuận tay lấy luôn hai thanh sắt nhỏ có thể làm lao săn cá khi trở về trại. Matt nhận ổ bi, liền háo hức cải tiến dụng cụ nhóm lửa. Tiếp đó là ăn ý phối hợp, cùng làm việc không mệt. Dưới sự hợp sức của cả hai, lửa bắt đầu bốc khói trắng, nhưng chỉ dừng ở khói trắng mà thôi. Cao thủ nhóm lửa lại thất bại lần nữa. Trên hòn đảo hoang không nước cũng chẳng có thức ăn này. Dưới đòn kép cả tinh thần lẫn thể xác, Matt và Joe rốt cuộc còn cầm cự được bao lâu. Người đàn ông này đang cầm lao săn cá trên đảo hoang. Anh phát hiện một con cá đuối trong cát. Loài này thân hình rất lớn, cân nặng có thể lên tới hơn 600 cân, nhưng chúng cũng khá nguy hiểm. Trên đuôi có một chiếc gai độc, chỉ cần bị đâm trúng, người sẽ tê liệt và tử vong. Nhưng lúc này Matt chẳng còn để ý nhiều, nếu bắt được một con cá đuối thì anh và Joe sẽ không lo ăn uống nữa. Đây là tam giác Bermuda khiến người ta khiếp sợ. Nếu không có đồ ăn và nước ngọt, bạn có thể cầm cự bao lâu? Rõ ràng Matt và Joe khó mà chịu nổi. Để có nước ngọt, Joe đã làm một máy lọc nước biển, nhưng vấn đề mồi lửa luôn ám ảnh họ. Sau khi thử cả trăm cách nhóm lửa, họ cuối cùng cũng tạo ra được tia lửa, rồi đưa vào đống sợi dễ cháy đã chuẩn bị. Đống lửa cuối cùng cũng được nhóm lên. Lúc này máy lọc nước biển mới thật sự phát huy tác dụng. Hơi nước đun nóng sẽ thoát ra từ bình chữa cháy, rồi được làm mát qua ống dẫn bằng khăn ướt. Hơi nước sẽ ngưng tụ thành nước lỏng. Nghĩ đến việc sắp có nước uống, hai người vô cùng phấn khích, nhưng thực tế lại lần nữa tát vào mặt họ thật đau. Một bình nước biển đầy trong bình chữa cháy, chưa cất ra nước ngọt, chỉ đủ cho một người làm ướt môi. Cả hai nhìn vào chút nước ít ỏi, lại rơi vào trầm tư. Lúc này, Joe nhớ đến hòn đảo phía sau mà mình từng thấy, cũng có một hòn đảo khác. Dù không rõ môi trường thế nào, nhưng anh tin rằng chỉ còn cách liều một phen mới có cơ hội sống sót. Trước sự sống, cả hai hiếm khi đồng thuận, quyết định cùng nhau sang đảo mới, tưởng rằng đây sẽ là hành trình hy vọng. Nhưng khi họ tiến gần hòn đảo, lại xuất hiện vấn đề mới. Vùng biển này có dòng chảy xa bờ rất mạnh, nếu liều lĩnh xuống nước chắc chắn sẽ bị cuốn đi. Một bên là hòn đảo tuyệt vọng, một bên là hòn đảo mới khó tiếp cận nhưng tràn đầy hy vọng. Họ quả quyết chọn hòn đảo mới. Cả hai tiến ra biển, muốn dựa vào dòng nước đưa mình vào bờ, nhưng vẫn đánh giá thấp sự nguy hiểm của đại dương. Dòng chảy dữ dội khiến Matt và Joe khó kiểm soát phương hướng. Không chỉ vậy, vùng biển này còn có nhiều loài cá mập khác nhau. Lúc này một con đang lượn lờ gần họ. Họ đã rơi vào thế tiến thoái lưỡng nan, đành nín thở cầu nguyện không bị cá mập phát hiện. May mắn thay, họ đã bình an bơi tới được bờ bên kia. Matt và Joe thở phào rồi nhanh chóng leo lên bờ. Đặt chân lên môi trường mới, cả hai tràn đầy kỳ vọng vào hòn đảo bí ẩn này. Nhìn khu rừng rậm đầy dây leo, lần này họ không do dự mà tiến thẳng vào. Tam giác Bermuda rốt cuộc nguy hiểm thế nào? Ngay cả hai người đàn ông được mệnh danh vua sinh tồn dã ngoại cũng liên tục thất bại, thậm chí suýt nữa chết tại đây. Matt và Joe kéo lê thân thể sắp kiệt nước, len lỏi trong khu rừng đầy dây leo. Mỗi bước đi lúc này đều là tuyệt vọng, bởi vì những hòn đá dưới chân cùng trạng thái của cây cỏ xung quanh đều đang cho họ biết gần đây chẳng có dấu hiệu có nguồn nước. Nhưng cả hai chẳng ai dám mở miệng, sợ phá vỡ hy vọng sống sót cuối cùng của đối phương. Thế nhưng khi trong lòng dần tuyệt vọng, hy vọng lại xuất hiện ở khúc rẽ tiếp theo. Một vũng nước nhỏ phía trước thu hút họ. Nhưng sau những lần thất vọng trước đó, Joe không dám kỳ vọng quá nhiều, ngược lại Matt phấn khích bò xuống uống thử. Joe đầy mong chờ nhìn Matt. Ngay giây sau Matt phun nước ra ngoài, xem ra lại là nước biển. Joe thất vọng tràn trề, nhưng rồi Matt lại bật cười. Joe lập tức hiểu ra đó chỉ là trêu mình. Giờ đã có nguồn nước, họ lại đứng trước một lựa chọn mới. Joe cho rằng ở đây không thiếu nước, có thể rời toàn bộ đồ về đây rồi dựng trại trú ẩn, nhưng Matt lại nghĩ cây cối quá rậm rạp, không thích hợp để cầu cứu. Sau khi suy nghĩ kỹ, cả hai quyết định dùng túi chống nước đựng nước, rồi quay về hòn đảo ban đầu chờ cứu viện. Có nước, họ tràn đầy sức lực. Chẳng mấy chốc đã trở lại hòn đảo đầu tiên. Thời gian tiếp theo họ cũng không ngơi nghỉ, mà dùng mảnh vỡ máy bay làm dấu hiệu cầu cứu. Ở nơi biển trời một màu này, vỏ máy bay xám trắng, không nghi ngờ gì là tín hiệu cầu cứu tốt nhất. Bên kia Matt cũng làm điều tương tự, chỉ là anh dùng cành cây và lá cọ để làm dấu hiệu cầu cứu theo quy ước tín hiệu cầu cứu quốc tế. Matt dựng 3 cây giống hệt nhau ở bờ biển, làm xong anh vẫn thấy chưa đủ, lại lấy mảnh vỡ máy bay chế tạo tấm phản quang, muốn lợi dụng ánh sáng khúc xạ để thu hút sự chú ý của máy bay và tàu thuyền qua lại. Nhìn những dấu hiệu cầu cứu vẫn chưa thấy đủ, thế là ánh mắt anh dừng lại trên chiếc đuôi máy bay dưới biển. Hai người lại xuống nước, nhờ lực nổi của nước biển dễ dàng kéo đuôi máy bay lên, rồi đưa nó lên chỗ cao trên bờ, cắm vào khe đá dựng đứng lên. Mọi thứ xong xuôi, trời cũng dần tối lại. Hai người nằm trên bãi cát, vừa mệt vừa đói. Đến khi mặt trời mọc, vấn đề nước vừa được giải quyết xong, họ lại bắt đầu việc mới. Người đàn ông này đang chế tạo lao cá, sống sót trên hoang đảo, chỉ có đủ thức ăn mới duy trì được mạng sống. Anh dùng mảnh vỡ máy bay làm 2 cây lao cá, một cái có ngạnh, có thể phóng đi như cây lao thật sự, một cái chĩa ba, tăng khả năng bắt được cá lớn. Chuẩn bị xong, Matt bước xuống vùng nước nông. Lúc này anh cầm lao trong tay, như thể là vua của vùng biển này.
chỉ nhìn dáng vẻ đó đã biết ông lão ngư phủ này tự tin thế nào. Matt bận rộn bắt cá, Joe cũng không rảnh rỗi. Anh khoan 2 lỗ trên lon thiếc, làm thành ống ngắm cho lao cá, rồi buộc dây cao su ở hai bên lon. Kết quả, nó hoạt động như ná, có thể bắn lao đi. Sau đó anh cũng tiến về một bãi nông khác. Lúc này Matt cầm lao cá, chăm chú quan sát đàn cá dưới nước. Anh chọn mục tiêu là một con cá đối lớn. Loài cá này thân hình to, nặng có thể lên tới hơn 600 cân, nhưng chúng cũng rất nguy hiểm. Ở đuôi có một chiếc gai độc, chỉ cần bị đâm trúng người sẽ bị tê liệt rồi tử vong. Nhưng Matt chẳng quan tâm, nếu bắt được một con cá đuối, anh và Joe sẽ không lo ăn uống nữa. Nhưng trời chẳng chiều lòng người, cuối cùng Matt vẫn không trúng được mục tiêu. Thế là anh tức giận chuyển mục tiêu sang mấy vũng nước nhỏ sau khi thủy triều rút. Theo kinh nghiệm mà nói, thường sẽ có vài con cá bị mắc kẹt trong đó. Quả nhiên, Matt nhanh chóng phát hiện một con cá đuối đỏ. Loại cá này giàu đạm, rất thích hợp để hồi phục thể lực cho anh và Joe. Anh chỉnh tư thế rồi phóng lao đi. Ngay sau đó lập tức chạy đến kiểm tra, trúng ngay con cá đuối đỏ. Xem ra bữa tối nay đã có rồi. Đến khi trăng lên, Matt đã quay về trại và nướng xong cá. Hai người ngồi quanh đống lửa chia nhau ăn, hương vị ngon không kể xiết. Nhưng Joe thầm thề mình phải gỡ lại thể diện. Thế là sáng hôm sau, anh cầm lao lên đường. Vừa ra bờ biển đã thấy một con cá sư tử. Loại này không phải lựa chọn tốt nhất để ăn, vì trên thân đầy những gai nhọn như kim tiêm, cắm khắp mình. Mấy gai đó lại có độc. Nhưng trong hoàn cảnh này, Joe không có lựa chọn nào khác, đành cầm lao đâm tới. Một nhát trúng ngay để tránh chạm vào độc tố. Joe dùng dao nhỏ gỡ hết gai nhọn, chỉ để lại phần thịt cá tươi ngon. Trong đầu anh giờ toàn nghĩ cách chế biến cá, nhưng thực tế lại không như mong đợi. Một chiếc máy bay bay ngang qua đầu Joe. Anh gắng sức vẫy tay cầu cứu, Matt cũng chạy ra kêu cứu theo, nhưng máy bay như chẳng hề thấy. Càng bay xa hơn, hai người tưởng rằng đã thất bại, tâm trạng cực kỳ chán nản. Không ngờ ngay sau đó, máy bay bỗng xoay một vòng đẹp mắt, rồi bay trở lại. Thì ra vừa nãy chỉ là phi công nghịch ngợm, trêu chọc họ một phen. Chuyên gia sinh tồn Joe còn phát hiện một cái hang nhỏ, nhìn giống hệt hang chuột chuỗi. Nhìn kỹ thì ra, có một con cua trốn bên trong. Joe lạnh cóng, nhưng không mất lý trí mà thò tay bắt. Anh nhặt một cành cây bên cạnh, chậm rãi đưa vào hang khiêu khích. Con cua này cũng nóng tính, lập tức giơ càng lao ra. Sau hơn 300 hiệp đánh nhau với cành cây, nó bị Joe ấn chặt lưng, không nhúc nhích nổi. Xem ra bữa tối nay sẽ có cua ăn rồi. Lần này Matt và Joe bị thả ở nơi giao nhau giữa Caribe và Đại Tây Dương. Nơi đây không chỉ có hệ sinh thái phong phú, mà còn là quần đảo núi lửa dài 800 km. Ngay lúc bắt đầu, hai người đã vội vã tìm được túi vật tư do chương trình thả xuống. Nhưng lần này, thứ bên trong thật sự khiến người ta khó hiểu. Mặt nạ phòng độc, thuốc lá điện tử, thuốc tím, 3 món chẳng hề liên quan gì nhau. Liệu có thể tạo ra phản ứng hóa học kỳ diệu nào không? Sắp xếp xong, cả hai mang ba lô lập tức lên đường. Mục tiêu lần này là bờ biển, tưởng rằng sẽ nhanh chóng đến nơi. Ai ngờ trời đổ mưa, khiến mặt đất vốn ẩm ướt càng thêm trơn trượt. Bất ngờ Joe dừng bước, phát hiện mặt đất phía trước có gì đó lạ. Anh liền nhặt một hòn đá ném tới. Quả nhiên mặt đất lộ ra một hố sâu đen ngòm. Theo phân tích, đây là cái bẫy dùng để bắt lợn rừng. Dù là người hay thú, rơi xuống đều sẽ bị thương. May mà kịp thời phát hiện. Bất chợt, âm nhạc nên lúc này nên đổi thành giai điệu bi thương rồi. Mưa càng lúc càng to, làm chậm bước chân hai người. Họ quyết định dựng chỗ trú gần đó, nghỉ ngơi tại chỗ. Hai người chia việc, Matt đảm nhận dựng chỗ trú ẩn, Joe thì lo chuyện sinh hoạt, muốn sống trong môi trường ẩm ướt. Trước hết phải tìm được bếp lửa khô, tổ mối này chính là lựa chọn tuyệt vời. Joe khoét một lỗ trên đó rồi lấy phần khô bên trong. Bên kia, Matt cũng tìm được một cái cây có rễ rất to, hình dáng này thật hoàn hảo để làm chỗ trú ẩn. Anh chặt vài cây gỗ, rồi dựng tựa vào gốc cây, xây thành một cái sàn hình tam giác, cuối cùng phủ thêm nhiều lá cây, thế là có ngay một chiếc giường cao ráo để ban đêm ngủ ấm hơn. Matt còn dùng đất và lá cây làm một bếp lửa, thế là chỗ trú hoàn hảo đã xong. Nhưng Joe thật sự có thể nhóm lửa trong môi trường ẩm ướt? Đây là điều duy nhất Matt lo lắng. Ngoài tự nhiên, bạn có biết cách dùng thuốc tím và glycerin để sinh tồn không? Chỉ thấy Joe lấy thuốc tím ra, đổ vào đất tổ mối đã làm thành hố lửa, rồi lại lấy thuốc lá điện tử, rót glycerin trong đó lên thuốc tím. Vì glycerin có chứa đường, khi trộn với thuốc tím sẽ phản ứng và bốc cháy. Qua vài thao tác của Joe, ngọn lửa bùng lên ngay lập tức. Có ngọn lửa này, đêm nay anh và Matt sẽ dễ chịu hơn nhiều. Dù chưa tìm được thức ăn, ít nhất có thể hong khô quần áo rồi ngủ một giấc ngon lành. Sau một đêm nghỉ ngơi, trời vừa sáng hai người lại lên đường. Lần này họ gặp may, đi vài bước lại gặp được dây nước, chặt vài nhát thật gọn là có nước ngọt để uống. Joe nghĩ đường còn xa, quyết định làm bình đựng nước. Anh tìm được một cây lớn rỗng ruột, dùng dao cắt một đoạn cành, rồi moi hết phần mềm bên trong. Vậy là có một ống rỗng chứa nước để dễ mang theo. Joe còn làm thêm một cái nút gỗ, thế là anh làm được 2 bình nước. Khi lấy đầy nước, hai người lại tiếp tục xuống núi. Nhanh chóng đến phía trên hẻm núi, ở đây họ nhìn thấy một con suối, nhưng vì sườn dốc quá trơn, không có dây thì Joe khó mà xuống được. Matt và Joe đành men theo mép vực đi, tìm đường xuống. Đúng lúc đó trời lại đổ mưa, may mắn là họ tìm được một con dốc, có thể trượt xuống được. Tiếp đó, họ quyết định men theo con suối, hy vọng đến chỗ nó đổ ra biển và tìm thấy dấu vết con người băng qua một cái ao nhỏ. Thì trước mặt là một thác nước chắn lối, nhìn dòng thác dài, cả hai đều trầm ngâm. Nếu nhảy xuống từ độ cao này, chẳng khác gì tự sát. Sau khi suy nghĩ kỹ, Matt và Joe quyết định quay lại vòng qua thác,
May mắn có rễ cây rủ xuống vách đá, giúp họ có thể trèo lên. Matt quyết định đi trước mở đường. Anh nhanh nhẹn như một con khỉ, chẳng mấy chốc đã leo lên được. Joe cũng làm theo bắt đầu trèo. Dù không lanh lợi bằng Matt, nhưng nhờ sức khỏe trời cho, anh cũng thành công leo lên. Địa thế ở đây khá bằng phẳng, sau khi quan sát quanh mép vực, chỉ có chỗ này tạm có thể xuống được, nhưng mưa làm sườn dốc trơn trượt vô cùng. Họ chỉ còn cách bám vào chằng chịt rễ cây để leo xuống. Tiếng thác nước ầm ầm vang dội. Hai người cuối cùng cũng xuống an toàn. Nhưng sau những vất vả này, thể lực của Matt và Joe đã cạn kiệt. Nếu lúc này có một bữa ăn thịnh soạn thì còn gì bằng, nhưng nhìn quanh môi trường hoang vu, cả hai lại rơi vào suy nghĩ trong lúc sinh tồn hoang dã. Nếu được ăn cua nướng thơm ngon thì còn gì tuyệt vời hơn. Nhìn cặp càng cua là đủ biết Matt và Joe đã ăn ngon thế nào. Nhưng vài giờ trước đó, họ mới chỉ vừa vượt qua thác với thân thể mệt mỏi và đói là. Bước qua từng tảng đá trơn trượt phủ đầy rêu. Đi được một lúc sau, hai người nhận ra nếu cứ đi thế này, rất có thể sẽ xảy ra tai nạn. Thế nên họ quyết định quay lại rừng. Trời dần tối, Matt và Joe quyết định tìm chỗ nghỉ qua đêm. Matt chọn một khoảng đất trống, dự định dựng chỗ trú ẩn. Joe thì đảm nhận việc tìm thức ăn. Matt chặt vài cành cây nhỏ, rồi cắm vòng tròn xuống đất. Sau đó uốn cong cành cây dựng thành khung vòm, cuối cùng phủ lá cây lên trên. Chẳng mấy chốc, chỗ trú đã hoàn thành. Lúc này Joe vẫn mải tìm thức ăn. Anh phát hiện bên đường có cái hang nhỏ, cúi xuống quan sát kỹ, thì ra có một con cua đất đang trốn. Joe mừng rỡ, nhưng anh không vội vàng thò tay vào bắt, mà nhặt một cành cây bên cạnh, chọc dần vào trong khiêu khích. Con cua nóng này giờ càng lao ra tấn công. Sau khi đấu với cành cây suốt 300 hiệp, nó bị Joe ấn chặt lưng, không nhúc nhích. Dù sơ ý bị chân sau cua kẹp trúng, đau một chút nhưng cuối cùng vẫn bắt được. Điều này khiến Joe thêm tự tin, quyết định bắt thêm vài con nữa. Khi màn đêm buông xuống, Matt và Joe nướng cua trong chỗ trú. Đợi cua chín, Joe háo hức bẻ càng đưa lên miệng. Sau bao mệt nhọc, miếng thịt cua ngọt béo xoa dịu bao mệt mỏi. Hai người vừa ăn vừa trò chuyện bên lửa, thật thư thái. Sáng hôm sau, nghỉ ngơi xong, họ lại tiếp tục lên đường. Trong lúc đi, họ phát hiện địa thế ngày càng thoáng đãng, nhưng vẫn chưa rõ mình đang ở đâu. Vì vậy Joe trèo lên cao để quan sát xung quanh. Anh thấy biển ở không xa. Hai người xác định được hướng đi, tràn đầy khí thế tiến về phía biển. Nhưng con đường phía trước không hề dễ dàng. Họ băng qua rừng rậm, lại lội qua một vùng đầm lầy. Khi kiệt sức, cuối cùng họ cũng đến được bờ biển. Tưởng rằng chuyến sinh tồn này đến đây kết thúc, nhưng thật không ngờ, trước mắt họ lại là một vách đá cao sừng sững. Matt và Joe nhìn cảnh tượng trước mắt, kinh ngạc đến khó tin. Tiếp theo họ sẽ phải đi đâu? Nếu trong lúc sinh tồn nơi hoang dã được ăn thịt lợn rừng thì sẽ thế nào? Chỉ thấy Matt dựng một giàn nướng bằng cành cây, rồi chặt phần chân sau của con lợn rừng, cuối cùng chia thịt thành nhiều khúc, đặt đều lên giàn nướng. Tiếp theo chỉ cần kiên nhẫn chờ món ngon ra lò. Nói đến mấy ngày trước, chuyên gia sinh tồn Matt và Joe đã gặp ác mộng. Một bên là vách đá dựng đứng, một bên là rừng rậm vô tận. Lúc này họ đã bị mắc kẹt trên quần đảo núi lửa này suốt 3 ngày, đối mặt với địa hình khắc nghiệt và môi trường tồi tệ. Cả hai đều ở bên bờ sụp đổ tinh thần. Sau khi suy nghĩ, Matt và Joe quyết định quay lại rừng, đi về phía bên kia đảo. Nhưng do mưa liên tiếp, mặt đất trở nên vô cùng trơn trượt. Điều này khiến cho việc di chuyển trở nên khó khăn hơn rất nhiều. Matt liên tục ngã xuống, Joe thì bị đủ loại cây có gai cào xước. Nếu là người bình thường, chắc chắn đã gục ngã tinh thần. May mắn thay họ dày dạn kinh nghiệm, sau vô số gian nan cuối cùng thoát khỏi rừng. Đến bên một hồ nước, kiệt sức, cả hai quyết định nghỉ lại một đêm. Ngày mai sẽ tính tiếp. Matt và Joe bắt đầu phân công dựng chỗ trú ẩn. Do nơi này quá ẩm ướt, đốt lửa chỉ tổ tốn sức, họ đành dựng một túp lều hình nón nhỏ, dùng nhiệt cơ thể để sưởi ấm cho nhau. Nhìn cái thời tiết quái quỷ này là biết hôm nay lại phải nhịn đói, nhưng may mắn là vẫn có chỗ trú thân. Sáng hôm sau, hai người tỉnh dậy đầy hy vọng. Không ngờ sương mù trên hồ vẫn chưa tan, khiến họ không xác định được phương hướng. Nhưng với Joe, chuyện này không phải bế tắc. Anh tháo cái khóa nam châm trên ba lô xuống, rồi chà đi chà lại trên cái ghim kẹp giấy để làm nó nhiễm từ. Sau đó đặt lên một chiếc lá nổi trên nước. Chiếc ghim xoay rồi chậm rãi dừng lại. Họ dễ dàng xác định được hướng nam, bắc, nhưng cái hồ này lại chắn ngay lối đi. Do không ước lượng được bề rộng hồ, họ đành men theo bờ hồ mà đi. Trên đường bị vô số cây cối rậm rạp chặn lối, tốc độ di chuyển vô cùng chậm. Mất kiên nhẫn, Joe đề nghị xuống hồ, bơi sang bên kia, nhưng Matt cho rằng làm vậy rất nguy hiểm. Hơn nữa nước hồ quá lạnh, toàn thân ướt sũng rất dễ bị hạ thân nhiệt. Nhưng lúc này Joe đã liều lĩnh, cởi áo nhảy ngay xuống nước. Matt bất đắc dĩ đành đi theo phía sau. May thay, trên đường không gặp sự cố nào khác. Cả hai thuận lợi bơi sang bờ bên kia để tránh hạ thân nhiệt. Họ lập tức mặc lại quần áo và tiếp tục đi. Trước mặt là một chiếc bẫy heo rừng bỏ hoang, bên cạnh còn vương vãi vài dấu chân heo rừng tươi mới. Hai người đói là thấy vậy mừng rỡ. Nếu lúc này có con heo xuất hiện, chắc chắn họ sẽ đuổi theo mà cắn ngay. Họ quyết định dựng chỗ trú gần đó, rồi mới đi săn. Sau khi quan sát địa hình, Matt chọn một khoảng đất trống, rồi chặt vài cây gỗ, cắm xuống đất làm trụ đỡ. Sau đó đặt các cành nhỏ đan lên trên, tạo thành một bộ khung thô sơ. Joe ôm về một đống lá cây, rồi lập lên mái che, có thể chắn gió mưa. Cuối cùng Matt trải thêm cành khô xuống đất, hoàn toàn cách ly với nền đất ẩm ướt.
Sau khi dựng xong chỗ trú, họ bắt đầu tìm cách sinh hoạt. Lần này chọn phương pháp nhóm lửa nguyên thủy. Trước tiên dùng dao gọt phẳng khúc gỗ, rồi khoét một rãnh nhỏ trên mặt phẳng, sau đó vót nhọn một thanh gỗ khác. Khi đã chuẩn bị xong, cả hai bắt đầu cọ sát liên tục. Chẳng bao lâu đã có tia lửa bật ra. Matt lập tức đưa than hồng vào đống bùi nhùi, khói trắng dần bốc lên. Ngọn lửa đã bùng cháy thành công, có chỗ trú và có lửa. Matt và Joe cuối cùng cũng chuẩn bị đi săn. Joe liền nghĩ tận dụng chiếc bẫy bỏ hoang. Anh dự định cắm gỗ nhọn xuống trong hố bẫy, rồi phủ lá cây lên trên, chỉ cần chờ heo rừng sập bẫy là xong. Nhưng Matt cho rằng cách này quá bị động, muốn có bữa ăn nhanh hơn thì phải chủ động tấn công. Hai người mỗi người một ý, lại tiếp tục bất đồng. Nhưng lần này họ không định thuyết phục nhau, mà quyết định chia nhau hành động. Joe làm theo kế hoạch, cắm gỗ nhọn xuống hố, còn Matt chọn vài cành gỗ tốt vót thật nhọn để chế thành lao phóng. Cả hai đều bận rộn với kế hoạch riêng. Joe đã cắm xong gỗ nhọn trong hố, rồi dùng cành nhỏ chống đỡ cho mặt bẫy ngang bằng với mặt đất, cuối cùng phủ kín lá cây lên trên để ngụy trang. Một chiếc bẫy hoàn hảo đã hoàn thành. Hai kế hoạch cùng tiến hành song song cũng đủ thấy họ đói đến mức nào. Nhưng heo rừng có dễ bắt vậy không? Rốt cuộc ai sẽ là người săn được trước? Trong khu rừng ẩm ướt hoang vu, vừa mới giây trước con heo rừng còn đang thong dong tìm thức ăn, nghĩ xem mang gì ngon về cho bạn đời, thì giây sau đã bị một ngọn lao bay tới xuyên trúng. Xem ra lần này vẫn là Matt thắng thế, thuận lợi bắt được bữa tối hôm nay. Joe nhìn Matt tay xách heo rừng, tay cầm lao, khuôn mặt đầy vẻ tự hào, trong lòng vô cùng khâm phục. Tuy lần này mình thua, nhưng được ăn thịt heo rừng nướng cũng thật tuyệt vời. Dù sao cũng chỉ vì cái ăn, giờ heo rừng đã vào tay, Joe liền đi tháo dỡ bẫy heo mà mình đặt, còn Matt thì ở lại trại để thể hiện. Anh dùng cành cây dựng ra nướng, rồi bẻ rời chân sau con heo, cuối cùng chặt thịt thành nhiều phần, đặt đều lên giàn nướng. Tiếp theo chỉ việc chờ món ngon chín tới. Chẳng bao lâu mùi thịt nướng thơm lừng tỏa ra, cả hai bắt đầu ăn uống no say. Đây có lẽ là từ khi đến đảo núi lửa, đêm thoải mái nhất và ấm áp nhất của họ. Hôm sau, cả hai tràn đầy sức lực dậy sớm. Hôm nay họ quyết định men theo dòng suối tiến về phía tây nam ra biển. Con đường đầy gian nan, đá trơn trượt khiến họ bước đi chậm lại. Địa hình dốc đứng làm khe núi ngày càng hẹp. Bất đắc dĩ, Matt đành nhảy xuống nước dò đường trước. Joe ở trên bờ ứng cứu. May mắn là phía trước không có trở ngại lớn, hai người quyết định bơi qua, nhưng bơi được nửa chừng mới phát hiện phía trước lại có thác nước. Địa hình phức tạp khiến họ không thể đi vòng. Matt và Joe đành buộc đá vào dây leo thả xuống nước để đo độ sâu bên dưới. Sau một hồi đo đạc, cả hai kết luận nước sâu khoảng 2,4 mét, xác nhận không có vấn đề. Joe liền dẫn đầu nhảy xuống trước. Matt cũng nhanh chóng theo sau an toàn xuống đáy. Khi vượt qua thác nước, đường phía trước rộng rãi hơn hẳn. Đi dọc theo dòng suối một lúc, họ cuối cùng cũng đến được bờ biển, sau đó tiếp tục men theo bờ biển mà đi. Ở đây, hai người may mắn nhìn thấy một chiếc thuyền cá nhỏ. Matt và Joe lập tức vẫy tay liên tục, mong gây được sự chú ý của người trên thuyền. Nhìn thấy phản ứng từ thuyền, cả hai lập tức cảm thấy thân thiết vô cùng. Cuối cùng cũng được cứu rồi, có thể thoát khỏi hòn đảo núi lửa đáng sợ. Bắt cá ngoài hoang dã là trải nghiệm thế nào? Dòng suối này có rất nhiều cá trúc. Chuyên gia sinh tồn Matt lặng lẽ đưa tay xuống nước. Chưa đến 10 giây, một con cá trúc béo múp đã bị bắt lên. Joe đứng bên cạnh thấy vậy thì không ngớt lời khen. Đây là vùng hẻm núi hoang vu ở miền Nam Utah, không chỉ có môi trường khắc nghiệt mà còn có nhiều sinh vật nhỏ chết người. Vừa bắt đầu Matt và Joe đã bị thả vào trong một hẻm núi. Ngay phía trước không xa, hai người phát hiện một chiếc xe địa hình. Joe phấn khích tiến lại gần, định tháo vài linh kiện mang theo, nhưng trên xe lại không có túi dụng cụ. Điều này khiến cậu ta sốt ruột. Matt thấy vậy thì cho là không cần thiết, đã chọn đi tay không thì phải tận dụng tài nguyên thiên nhiên, như vậy sinh tồn mới thú vị. Hơn nữa với một cao thủ sinh tồn như anh, hoàn toàn không cần mấy dụng cụ đó để sống. Nghe Matt nói, Joe động lòng nên quyết định bỏ qua chiếc xe và bám chặt lấy cái đùi vàng Matt. Trong môi trường nóng bức thế này, điều đầu tiên cần nghĩ tới là nguồn nước. Hai người đứng ở điểm cao phóng mắt nhìn xa, ngoài một vùng hoang tàn, chỉ có những khe núi sâu cạn đan xen. Theo kinh nghiệm nhiều năm của Matt, dưới đáy hẻm núi là nơi dễ tích trữ nước đọng nhất. Địa hình ở đây lại cực kỳ gập ghềnh, hai người chỉ còn cách liều mình xuống đáy vực, nếu không, thứ chờ họ sẽ là kiệt sức. Nhưng đến nơi mới phát hiện, trước mặt là một khe núi sâu mấy chục mét. Matt đề nghị đi vòng, nhưng Joe nhất quyết không chịu, vì anh nghe thấy tiếng nước nhỏ giọt bên dưới, nguồn nước ẩn giấu rất kín đáo. Hai người chỉ có thể xuống khe tìm kiếm. Đối với Matt, người có hơn 20 năm kinh nghiệm sinh tồn hoang dã, thì việc này chỉ là chuyện nhỏ. Sau vài lần leo trèo, anh nhanh chóng nắm bắt được cách đi và đến được một chỗ vững chắc có thể đứng. Ngược lại, Joe thì vất vả hơn nhiều. May mà cuối cùng hai người cũng đến được đáy khe. Lần theo tiếng nước nhỏ giọt, cuối cùng họ cũng tìm thấy nguồn nước quý giá. Joe lập tức hứng nước và uống ngấu nghiến, đến khi cả hai uống no mới quay lại theo lối cũ. Bước tiếp theo, họ nhắm đến khu rừng có cây xanh phủ kín. Ở phía xa, đi được vài dặm, trời dần tối. Hai người quyết định dựng chỗ trú tạm, nghỉ một đêm rồi đi tiếp. Nhưng ở đây chênh lệch nhiệt độ ngày đêm rất lớn, nếu không giữ ấm cẩn thận, cơ thể rất dễ bị hạ thân nhiệt. Trong việc dựng chỗ trú, Matt có nhiều kinh nghiệm. Anh quyết định tận dụng vật liệu tại chỗ, dùng nhiều lá cây làm chỗ nằm. Matt và Joe làm một chiếc giường lớn bằng lá cây. Chỉ có như vậy khi ngủ ban đêm, cơ thể mới không mất đi nhiệt độ cốt lõi. Khi màn đêm buông xuống, cả hai tìm tư thế thoải mái rồi dần chìm vào giấc ngủ. Ngày hôm sau, sau khi nghỉ ngơi đầy đủ, họ tiếp tục lên đường. Đi thêm một đoạn, họ đến mép một vách đá,
nhìn xuống thấy thảm thực vật rậm rạp, rất có khả năng sẽ có nguồn nước, nhưng vách đá quá dốc không thể xuống, chỉ có thể tìm đường khác. Quan sát một vòng, chỉ có con dốc nghiêng 70 độ là khả thi, nhưng đối với hai người, đây vẫn là thử thách vô cùng lớn. Đá lỏng cộng thêm bề mặt vách trơn nhẵn, chỉ sơ sẩy là sẽ rơi thẳng xuống đáy vực. Matt và Joe chỉ còn cách hạ thấp trọng tâm, bước chậm lần lượt men xuống từng chút một. Nhìn cảnh đó tôi cũng toát cả mồ hôi. Khó khăn lắm mới xuống đến lưng chừng, hai người nhìn thấy mặt đất không còn xa, liền quyết định liều một phen. Chỉ thấy Joe hít một hơi thật sâu, rồi trượt thẳng xuống dưới. Nhờ ma sát từ mông, họ mới kịp thắng lại vào giây chót. Khi xuống được đáy vực, đoạn đường tiếp theo đã dễ dàng hơn nhiều. Vừa đi về phía trước, họ vừa quan sát những vật liệu có thể dùng. Đây là gỗ khô saran, kết cấu dai chắc, rất thích hợp để khoan lấy lửa. Bẻ hai cành rồi họ tiếp tục lên đường. Lúc này đất dưới chân càng lúc càng ẩm mềm. Rất nhanh Matt và Joe nghe thấy tiếng nước chảy. Theo âm thanh họ tìm được một con suối nhỏ, nước trong vắt, trông khá sạch sẽ. Matt phấn khởi, vốc nước lên định uống ngay, nhưng bị Joe ngăn lại. Anh cho rằng nước ngoài hoang dã phải đun sôi mới uống được, uống sống có thể nguy hiểm đến tính mạng. Matt thì không coi trọng, anh chứng minh bằng hành động rằng uống nước suối này chẳng sao cả. Joe vẫn không yên tâm, muốn chế biến rồi mới uống, không có vật chứa để đun nước. Anh nhớ đến những cây xương rồng ven đường, nhưng làm sao gọt bỏ gai lại là một vấn đề. Với kinh nghiệm 20 năm sinh tồn hoang dã, Matt lập tức nghĩ ra cách. Anh tìm được trong đống đá một hòn đá đen tốt, cứng chắc. Sau vài cú đập, một mảnh đá có cạnh sắc bén đã rơi xuống. Joe muốn thử độ bén. Cạo lông tay trơn tru dễ dàng, càng nhìn càng ưng ý. Anh liền cầm dao đá đi cắt xương rồng. Joe tìm được một cây xương rồng non mọng nước, rồi từ tốn gọt sạch gai bên ngoài. Anh định dùng những cây xương rồng này làm vật chứa để đun nước, còn Matt bên kia cũng không ngồi yên, đang chuẩn bị khoan gỗ lấy lửa. Anh dùng dao đá cắt gỗ sườn làm que khoan lửa, nhưng khúc gỗ này hơi ngắn, thế là lại tìm thêm một khúc khác nối dài. Sau khi bận rộn hơn 1 giờ, que khoan, tấm khoan và bùi nhùi đều đã sẵn sàng. Tiếp đó hai người thay nhau xoay nắp khoan, không cho tấm khoan nghỉ lấy 1 giây. Rất nhanh đã ma sát ra được tia lửa, đặt than hồng vào bùi nhùi và cẩn thận thổi, ngọn lửa bùng lên thành công. Tiếp theo họ đun nóng nước trong quả xương rồng. Đây là lần đầu tiên của Kiao, không ngờ nước đun xong lại ngon đến vậy. Họ đã ở đây 3 ngày rồi, chỉ uống nước chắc chắn không ổn. Kiao nói với Matt, lúc nãy lấy nước anh đã thấy có cá. Nghe tin quan trọng này, Matt lập tức hứng khởi, vội đưa Kiao ra bờ suối. Anh muốn dạy Kiao cách bắt cá tay không. Sau khi xác định vị trí cá, trước tiên giữ đôi tay thả lỏng, rồi men theo dòng nước tiếp cận đầu và đuôi cá. Cuối cùng bất ngờ kẹp chặt từ hai phía. Như vậy cá có mọc cánh cũng khó thoát. Tóm lại là tư thế phải ngầu, động tác phải nhanh. Tiếp theo là phần thực hành. Trong dòng suối, hai người nhanh chóng phát hiện một con cá chấm. Matt nhẹ nhàng đưa tay xuống nước, còn nhắc Kiao phải nhìn kỹ mà học. Chưa đến 10 giây, một con cá chấm béo tròn đã bị bắt lên. Cảnh này khiến Kiao ngứa ngáy tay, nóng lòng muốn thử ngay. Sau một hồi tìm kiếm, anh cũng thấy một con cá chấm. Trước tiên bắt trước Matt, chậm rãi đưa tay xuống nước. Khi đã tiếp cận mục tiêu, nhanh chóng chộp chặt lấy. Dù cá chấm vẫn vùng vẫy dữ dội, nhưng rơi vào tay Kiao lực lưỡng thì làm sao thoát được. Chỉ chớp mắt đã bị lôi khỏi mặt nước. Hai người đã có cá nướng để ăn, để thịt cá ngon hơn. Matt và Kiao còn hái thêm ít cây cỏ gần đó, làm rau ăn kèm, rồi thêm món cá nướng nguyên vị. Hương vị quả thật tươi ngon vô cùng. Họ vừa ăn thịt cá vừa ăn rau, thỏa sức ăn một bữa no nê. Sau một đêm thoải mái, hai người lại men theo dòng suối lên đường. Lần này Matt và Kiao quyết định đi ngược dòng, tiếp tục di chuyển, vì nếu đi xuôi có thể lại gặp hẻm núi. Đi chưa được bao xa, Kiao thấy dấu vết con người trên vách núi. Nhìn kỹ thì là hai cao bồi cưỡi ngựa. Cuối cùng họ cũng có thể rời khỏi vùng hoang dã này. Một con gấu đen oai vệ đang ngắm cảnh trên cây. Bỗng có hai gã đàn ông liều lĩnh xông vào lãnh địa dãy núi Ba La Nhờ, trải dài khắp hơn 8.000 km vuông rừng núi hiểm trở. Muốn sinh tồn ở đây, không chỉ phải thích nghi thời tiết thất thường, mà còn phải phòng ngừa gấu đen tấn công. Lần này Matt và Kiao bị thả xuống tại đây, vừa bắt đầu đã gặp ngay mưa lớn. Không có áo mưa hay ô che, việc cấp bách bây giờ là tìm một chỗ trú ẩn. Matt nhanh mắt thấy một khối đá nhô ra, tiến lại gần xem xét, vừa khít để chứa hai người. Anh nghĩ có thể nghỉ qua đêm ở đây, nhưng Kiao lại cho rằng rất có thể đây là hang ổ của gấu đen. Nếu gấu ngắm cảnh xong quay về, thì họ lập tức thành mồi ngon trong giấc mơ. Vì vậy hai người quyết định tìm tiếp. Thực tế chứng minh Kiao đã đúng. Chưa đi được mấy bước đã dẫm phải một bãi phân gấu. Anh bảo Matt ngửi xem có tươi không. Không cần nói nhiều, chắc chắn gấu đang ở gần đây. Thế là cả hai vội tăng tốc rời đi. Lang thang trong đêm một vòng lớn, vẫn không tìm được chỗ trú thích hợp. Bất đắc dĩ đành chọn một khoảng đất trống, dùng lá cây phủ quanh làm tường chắn. Hai người ngồi sát vào nhau sưởi ấm. Họ cùng vượt qua đêm lạnh lẽo này. Trời sáng, họ bắt đầu xem bản đồ. Do địa hình nơi này quá phức tạp, ngay cả chuyên gia sinh tồn cũng phải bối rối. Giờ việc duy nhất có thể làm là theo hướng trên bản đồ, đi tìm con sông được đánh dấu. Nhưng trước khi xuất phát, Câu còn có việc phải làm. Anh chặt một cây nhỏ để làm một cây giáo chống gấu đen, để mũi giáo thêm sát thương. Họ dùng gỗ khô để mài liên tục. Ma sát sinh ra nhiệt khiến mũi giáo cứng hơn, có vũ khí thuận tay trong tay. Joe hài lòng cùng Matt lên đường. Trên đường họ gặp một cây rẻ rừng. Đối với họ mà nói, đây chẳng khác nào cứu tinh. Matt và Cầu nhặt hạt rẻ mang theo, phòng khi sau này không có thức ăn. Rồi tiếp tục lên đường. Họ phát hiện dấu vuốt gấu đen trên cây. Nhìn vào độ cao và độ sâu của vết xước, điều đó cho thấy con gấu này rất to và khỏe. Matt và Joe hoàn toàn không phải đối thủ. Sợ quá, họ vội chạy dọc bụi rậm, không biết chạy bao lâu.
Họ phát hiện một rãnh thoát nước phía trước, họ quyết định men theo dòng chảy này, biết đâu sẽ tìm thấy con sông. Quả nhiên, họ tìm thấy một con suối nhỏ nhưng không phải con sông trên bản đồ. Mặt trời sắp lặn, họ không còn bận tâm suối hay sông nữa, có chỗ trú an toàn qua đêm mới là quan trọng nhất. Rút kinh nghiệm bị lạnh tối qua, Matt muốn dựng một chỗ trú xa xỉ. Có khung dựng xong, anh phủ thêm lá cây lên trên, một mái che dạng dốc hoàn hảo đã xong. Joe thì tìm được loại nấm bạch dương quý hiếm, thứ này tuy xấu xí nhưng cực kỳ dễ bén lửa, rất thích hợp làm mồi nhóm lửa. Anh còn ra suối tìm thạch anh, dùng dao gõ vào có thể tạo tia lửa. Đợi khi quay lại trại, Cầu bắt đầu chuẩn bị nhóm lửa. Đầu tiên anh cắt nhỏ nấm bạch dương rồi đặt lên thạch anh để gõ. Tia lửa bắn tung tóe ngay lập tức nhưng vẫn chưa đủ để làm nấm bén lửa. Lúc này trời càng lúc càng tối, nhiệt độ cũng tụt dần. Cầu vẫn kiên trì thử hết lần này đến lần khác, mỗi lần tưởng chừng sắp thành công, ngọn lửa lại vụt tắt. Sau vô số lần thử, cuối cùng cũng nhóm được lửa. Họ đã ở đây 2 ngày rồi nhưng vẫn chưa có gì bỏ bụng. Họ vội lấy hạt xẻ ra nướng trên lửa. Giữa gió lạnh buốt, có chút hạt xẻ nướng cũng quý giá vô cùng. Nhưng Cầu vẫn chưa thỏa mãn, anh muốn ra ngoài đặt bẫy, hy vọng cải thiện bữa ăn. Đầu tiên anh tìm lối thú đi lại, buộc một đầu dây thừng vào cây nhỏ. Đầu kia tạo thành một vòng thòng lọng, cuối cùng nối thòng lọng với bộ kích hoạt dưới đất. Khi thú chạm vào bẫy, sẽ bị bật lên không trung để tăng cơ hội bắt được mồi. Cầu đặt thêm vài cái bẫy khác. Sau một đêm chờ đợi, Joe háo hức đi kiểm tra bẫy. Cái đầu tiên không hề động, cái thứ hai đã sập nhưng không bắt được con nào. Anh lại kiểm tra tiếp mấy cái, vẫn chẳng thu hoạch gì, cho đến cái cuối cùng. Joe vừa căng thẳng vừa háo hức bước lại, thì thấy đã bắt được một con sóc. Xách bữa sáng nặng tay về nơi trú ẩn. Xử lý sơ qua, hai người ngồi dưới nắng sớm thưởng thịt nướng. Cuộc sống lúc này thật sung sướng. Sau khi lấy lại sức, Matt và Cầu lại tiếp tục lên đường. Họ men theo con suối để tìm sông lớn, nhưng đường ven suối rất khó đi, không chỉ trơn trượt mà còn dốc đứng. May mắn cả hai đều nhanh nhẹn nên vượt qua đoạn đường nguy hiểm an toàn, để phòng trường hợp sắp tới không tìm được nước. Matt lấy túi nhựa hứng một ít nước thấm, sau đó họ quay trở lại khu rừng. Lúc này trong tầm mắt hiện ra một thân cây to bị đổ. Khi lại gần, cả hai toát mồ hôi lạnh. Thì ra thân cây này bị gấu đen xô ngã, trên thân cây còn in rõ dấu vuốt gấu. Nơi này không thể ở lâu. Matt và Kiao lập tức tăng tốc rời đi. Trên cây có một cái sàn gỗ, có lẽ đó là nơi trú ẩn thợ săn để lại. Kiao thân thủ nhanh nhẹn, định trèo lên xem, chỉ thấy anh ta thay tay liên tục, hai chân đạp mạnh leo vọt lên cây. Trên đó phát hiện súng săn của thợ săn bỏ lại, vỏ đạn và một chiếc đèn hỏng. Kiao nhìn chỗ trú ẩn tạm này, nảy sinh ý định lười biếng, quyết định ngủ qua đêm trên cây. Nhưng nhiệt độ ngày đêm chênh lệch lớn, chỗ trú lại ở trên cây, họ buộc phải chế một lò sưởi mới có thể qua đêm nay. Matt bỏ đá nung nóng vào nồi, rồi dùng dây đưa lên cho Kiao trên cây. Kiao đặt chiếc lò sưởi tự chế giữa hai chân. Đêm nay anh không muốn sưởi cùng Matt đành chui vào ổ lá một mình. Gặp đồng đội cứng đầu như vậy, Matt chỉ biết câm lặng chịu đựng. Khi màn đêm buông xuống, cả hai sớm chìm vào giấc ngủ. Vừa hửng sáng, Matt và Kiao thu dọn để tiếp tục lên đường. Họ đi trong rừng suốt nửa ngày. Cây cối quanh họ ngày càng thưa thớt. Phía trước xuất hiện một vách núi, họ phát hiện ra bên dưới chính là con sông họ tìm kiếm bấy lâu. Nhưng muốn đến được đó, phải nghĩ cách xuống dưới. Sau khi bàn bạc, họ quyết định chọn một cách mạo hiểm nhưng lại nhanh nhất. Cả hai lấy dây buộc một đầu vào người, đầu kia buộc vào thân cây, muốn lợi dụng ma sát qua vài cây để giảm tốc độ khi tụt xuống. Kiao đi trước tiên. Kiao từ từ tụt xuống vách núi. Khi sắp chạm tới chân vách, bỗng một tảng đá lỏng rơi xuống. May mà Kiao phản ứng nhanh, thoát được một trong hồi hộp. Cuối cùng anh cũng đặt chân xuống đất. Tiếp theo là đến lượt Matt. Với kinh nghiệm leo trèo phong phú, anh di chuyển linh hoạt hơn, chỉ thoáng chốc đã tụt xuống an toàn. Hai người tiến về phía con sông. Chẳng mấy chốc đã thấy con sông trên bản đồ. Đi dọc theo dòng sông một lúc, họ nghe thấy tiếng trống chiêng vang dội. Trong hoang dã rõ ràng điều này không hợp lý. Matt và Kiao lần theo âm thanh chạy vào một khu rừng nhỏ. Tại đây, họ thấy một ông lão đứng trước căn nhà, ngạc nhiên nhìn họ. Cảm giác thân thuộc lâu lắm mới có, hóa ra chính là cảm giác được cứu sống. Lúc này cả hai không thể chờ đợi thêm, chỉ muốn thoát khỏi vùng đất đầy gấu đen. Đây là vũ khí săn bắt lợi hại nhất của thổ dân, ống thổi tên độc. Chuyên gia sinh tồn Matt đang dùng nó truy đuổi một con chim cút. Do ống thổi bị giới hạn khoảng cách, chỉ trong phạm vi 5 đến 6 mét mới phát huy tác dụng lớn nhất. Khi đến khoảng cách thích hợp, Matt lập tức thổi ra một mũi tên, nhưng con mồi không chỉ phản ứng nhanh mà còn biết bay, thoáng chốc đã thoát khỏi tầm mắt. Ở đầm lầy nước đen phía nam Georgia, có diện tích 1.500 km². Nơi đây sinh sống hàng trăm ngàn con cá sấu khổng lồ. Lần này Matt và Kiao lại liều lĩnh, chọn nơi đây làm địa điểm thử thách. Vừa bắt đầu, theo thông lệ, họ tìm thấy món quà chương trình chuẩn bị, một chiếc thuyền rách nát, chỗ nào cũng rò rỉ. Matt tiến lên kiểm tra kỹ. Chiếc thuyền không thể dùng được, nhưng may thay trên thuyền có một chiếc ba lô, bên trong có một cuộn dây câu cá, một hộp cứu thương chứa bông gạc và một thỏi son dưỡng môi. Kiao cầm lấy thoa lên môi, thật không ngờ, ngon thơm lừng. Rồi tiếp tục tìm kiếm, lại tìm thấy một que đánh lửa. Giờ thì không còn phải lo lắng chuyện nhóm lửa nữa. Trước khi xuất phát, Kiao định dùng cành cây làm vũ khí, dù sao để băng qua đầm lầy an toàn, phải có khả năng chống lại cá sấu rình rập. Đầu tiên chặt một khe hở ở một đầu cành cây, rồi dùng hai thanh gỗ để nẹp mở ra, cuối cùng gọt nhọn phần trẻ ra. Một vũ khí hoàn hảo đã ra đời. Cảm giác an toàn của hai người cũng tăng lên nhiều, nhưng khi mực nước liên tục dâng cao, họ đi càng lúc càng chậm.
Không chỉ vậy, trên trời còn vang vài tiếng sấm rền. Có vẻ như ông trời cũng muốn dần mặt hai kẻ mới đến vùng đầm lầy nước đen này. Kiao và Matt đành phải tăng tốc tiến lên. May mắn là không xa có một mảnh đất nhỏ. Lên bờ, họ cần quan sát xung quanh trước. Leo lên cây cao là lựa chọn tuyệt vời. Buổi chiều, Matt đã lên tới ngọn. Từ xa, anh nhìn thấy rừng thông, chỉ đất khô mới mọc thông được. Và đó là hướng họ sẽ tiến tới. Lúc này trời đã tối dần, mảnh đất nhỏ này là nơi trú ẩn tốt nhất. Họ bắt đầu dựng chỗ trú ẩn. Để tránh ẩm ướt từ mặt đất, trước tiên dùng gỗ thu thập, dựng một giường treo. Rồi Matt chặt thêm vài cành cây để làm mái che cho giường, đêm mưa sẽ không bị ướt đầu. Khi chỗ trú ẩn hoàn thành, họ lên giường, ngon giấc vào giấc mơ. Sáng hôm sau, họ tiến về rừng thông. Nhưng đường trong đầm lầy càng khó đi, mỗi bước đi đều vô cùng khó khăn. Điều đáng sợ hơn là trong đầm lầy có vẻ cá sấu phát hiện họ, liên tục phát ra tiếng gầm trầm, rồi còn bơi về hướng họ. Kiao và Matt hiểu rõ đây không phải lãnh địa của đánh nhau sẽ không có lợi thế gì, đành phải chạy trốn. Cá sấu nhìn hai người hoảng hốt chạy trốn, dường như tâm trạng khá hơn nhiều. Matt và Kiao đi qua đầm lầy cá sấu. Ngay giây sau Kiao sụp xuống, suýt bị đầm lầy nuốt. Matt thấy đồng đội gặp nguy, lập tức lao tới cứu. Kiao nhờ Matt giúp đứng lên từ từ. Hai người thót tim, định rời khỏi nơi nguy hiểm này nhanh chóng. Trong môi trường này đi bộ phải giữ tốc độ nhanh, bởi nếu bước chậm sẽ bị chìm sâu. Dù Matt và Kiao có kinh nghiệm sinh tồn ngoài trời, cũng thỉnh thoảng bị mắc kẹt trong đầm lầy, vất vả lắm hai người mới thoát ra khỏi khu vực này. Lúc này mực nước dưới chân nông hơn. Đây là tin tốt, chứng tỏ họ đang gần rừng thông hơn. Chưa đi xa, Matt và Kiao đã tới rừng thông. Ở đây, họ nhìn thấy một loài thực vật kỳ diệu, cây nắp ấm. Họ định lấy nước uống, nhưng chưa kịp tiến gần, đột nhiên một con chăn xuất hiện chắn trước mặt. Hai người đối diện chăn, lùi lại từ từ, muốn đi vòng sang chỗ khác uống. Lá nắp ấm hình chữ ấm không chỉ thu hút côn trùng mà còn hứng nước mưa. Hai người lấy lá, đổ nước vào miệng uống. Sau khi bổ sung nước, trời cũng không còn sớm, Matt và Kiao quyết định tìm chỗ thích hợp dựng trại. Kiao tìm thấy bụi rậm lớn, cây gãy lộn xộn trên mặt đất. Có thể là cảnh sau lũ, nên nơi này không thích hợp làm chỗ trú ẩn. Anh chỉ còn trông cậy vào Matt, nhưng Matt cũng không tìm được chỗ thích hợp. Hai người đành phải hợp sức. Hai người hợp lực, đành phải dựng chỗ trú ẩn trên mảnh đất trống dưới chân. Nói làm là làm, Matt giơ dao chặt một cây thông nhỏ bị chặt ngang thân, tiếp theo chia thân cây thành 4 đoạn, đặt thẳng đứng trên mặt đất, rồi chặt một khe nhỏ ở giữa thân cây, chia làm 2 đoạn, chỉ cần uốn nhẹ, thế là tạo khung cho chỗ trú ẩn. Cuối cùng phủ lá xanh nâu làm mái. Chỗ trú ẩn thoáng bốn phía đã hoàn thành. Bên kia Kiao cũng bận rộn chuẩn bị sinh hoạt. Rễ cây liễu nâu có lông khô là vật liệu tuyệt vời làm mồi lửa. Tiếp theo lại tìm thấy một cây thông chảy nhựa. Kiao muốn lấy về làm nhiên liệu. Sau nhiều lần lắc, cây thông cuối cùng đổ xuống đất. Có hai loại vật liệu tuyệt vời này, làm sao có thể không nhóm được lửa, nên họ háo hức trở về trại. Mắt nhìn Kiao cầm nhánh thông, khen cậu là một đứa. Rồi hai người chuẩn bị sinh hoạt, có chỗ trú ẩn. Matt và Kiao chuẩn bị. Đột nhiên nghe tiếng chim cút kêu từ xa. Matt quyết định thử vận may, còn Kiao ở lại trại tiếp tục sinh hoạt. Cậu cắt thông thành que bỏ vào lửa, rút bật lửa chọc vài nhát bằng dao nhỏ. Lửa bùng lên, có lửa. Kiao còn làm vài treo nơi dễ nhìn, thu hút sự chú ý của cứu hộ. Bên kia Matt đến bờ sông tìm công cụ săn tiện lợi. Cây tre này vừa ý, anh quyết định làm ống thổi tên để săn, bởi người bản địa rất giỏi dùng công cụ này. Matt tách tre làm đôi, lấy bỏ các đốt tre, rồi ghép tre lại, dùng dây câu buộc chặt để đảm bảo ống tre không gió khí. Matt bôi thêm son dưỡng, đảm bảo kín hơi. Có ống thổi tên, anh bắt đầu chế tạo tên nhọn. Đầu tre được gọt nhọn, buộc bông trong hộp cứu thương vào đầu. Tiếp theo thử sức mạnh, thổi nhẹ, mũi tên cắm vào thùng gỗ. Kiao ở trại chơi lửa rảnh rỗi, quyết định ra ngoài tìm thức ăn. Trong suối phát hiện một con ếch xanh đi mà không xem địch, thức ăn dâng tận miệng sao bỏ qua được. Kiao không suy nghĩ, giơ vũ khí tấn công, nhưng ếch nhảy nhanh, thoát chạy. Kiao không bỏ cuộc, tiếp tục tấn công. Lần này ếch không thoát, nhận bữa trưa oan uổng. Lúc này Matt cẩn thận luồn lách trong cỏ, nhanh chóng tìm thấy mục tiêu săn. Do giới hạn khoảng cách ống thổi, chỉ trong 5 đến 6 mét mới hiệu quả. Matt cúi người tiếp cận từ từ, đến khoảng cách thích hợp, thổi một mũi tên. Đáng tiếc kỹ năng chưa đủ chính xác. Matt quyết định lao tới, định dùng chân đạp chết chim cút, nhưng chim cút nhanh nhẹn và biết bay, nhảy mất khỏi tầm nhìn ngay lập tức. Một cao thủ sinh tồn bậc thầy lại bị một con chim cút nhỏ dắt mũi, cũng hơi mất mặt. Khi Matt tay trắng trở về trại, không những không than phiền mà còn an ủi cậu. Điều này khiến Matt vui hơn nhiều. Nhìn lên trời đã tối. Hai người bắt đầu nướng ếch bên lửa. Sau nhiều bữa đói, không thể bỏ qua con ếch kỹ, không bỏ xương. Sáng hôm sau Matt và Kiao tiếp tục lên đường. Trên đường, họ hái một số rễ cây để bổ sung năng lượng, rồi tiếp tục không ngừng tiến bước. Đi suốt nửa ngày, trước mắt xuất hiện một con đường, trên đất còn in dấu bánh xe rõ rệt. Đi theo dấu bánh xe tiến bước, thấy một chiếc máy cũ lảo đảo chạy ngang trước mặt. Tới đây, thử thách sinh tồn đầy gian nan kết thúc trọn vẹn.
Ở vùng hoang dã, người đàn ông này đang thu thập chất lỏng cơ thể, nhìn màu sắc đoán là gần đây hơi nóng trong người. Cách làm này dựa trên nguyên lý khúc xạ, liệu phương pháp này có thành công không? Ở trung tâm sa mạc Bắc California là những khu vực đất đá và đầm lầy. Ở đây độ mặn cực cao, xung quanh cằn cỗi, nếu bỏ bạn trai cũ ở đây, khả năng sống sót gần như bằng không. Hôm nay chuyên gia sinh tồn Dave và Cody sẽ dạy cách sinh tồn nơi đây. Đầu tiên xem qua trang bị của chương trình. Một mũ bảo hiểm và một ba lô. Mở ba lô ra, có một tấm dầu trải, một kính bảo hộ, một túi nhựa, một lon nước ngọt nhiều đường, một tờ báo và thứ quan trọng nhất trước khi xuất phát phải nghĩ cách che nắng và làm mát đầu. Lúc này Cody nghĩ ra một cách, anh ấy sẽ nhúng khăn vào nước tiểu, tiện thể giúp mũ của Dave. Nhưng Dave là người kỹ tính, anh tuyệt đối không làm việc kinh tởm. Cody đành tự mình mang khăn ướt đi, giờ thì mát mẻ rồi. Sau khi sắp xếp trang bị, nhiệm vụ đầu tiên là vượt qua núi phía trước. Nhưng ở nơi tầm nhìn nếu không có vật mốc, phải theo quy tắc 3 lần nơi bạn thấy trước mắt. Thực ra cách ước lượng gấp 3 lần. Nhưng đi chưa lâu, họ gặp cơn bão cát, gió cát lớn không chỉ khiến mắt khó mà còn làm mất nước nhanh chóng. Bây giờ chỉ còn cách tìm chỗ che chắn, nhưng xung quanh chẳng có gì. Vì vậy họ đành phải tự tạo một chỗ che chắn. Trước tiên tìm một cây nhỏ tội nghiệp, rồi phủ tấm dầu lên. Cách làm đơn giản và thô bạo như vậy, nhưng trông dường như không hiệu quả mấy. Có khi còn thà bỏ qua cây nhỏ thẳng lên đầu còn hơn. Khi cơn bão cát qua đi, trời đã tối. Họ dựa vào ánh trăng tiếp tục tiến về núi. Không còn nắng gắt, đi lại dễ dàng hơn nhiều. Hai người đi dạo dưới trăng rất lãng mạn. Cả đêm đi bộ, cuối cùng khi trời sáng rời khỏi khu vực đất đá, đến khu vực có thảm thực vật, có cây cối cũng có nghĩa là nơi này có nước. Cô đi theo dấu nước chảy, tìm ra một nơi ẩm ướt. Anh muốn thử đào một cái hố. Cô đi đang đào hố điên cuồng giữa sa mạc. Anh chỉ muốn uống một ngụm nước, nhưng Dave không nghĩ có thể tìm được nước như vậy, vì phần lớn nước có thể đã bị cây hút hết. Vẫn khuyên anh đừng phí sức, nhưng cô đi không nghe, vẫn tiếp tục đào. Kết quả là giây tiếp theo Dave bị dập mặt, vì cô đi thực sự đào ra nước. Trước sinh tồn, chẳng có gì gọi là Dave ngay lập tức thừa nhận sai lầm, rồi cởi khăn trùm đầu, nhúng vào hố cho ướt, rồi vắt nước uống. Cảm giác thật sảng khoái. Rồi còn hỏi tại sao cô đi không làm theo. Cô đi thì bất mãn, bạn quên là tôi từng nhúng nước tiểu lên khăn sao? Cô đi đành dùng lon nước đổ đầy bình nước. Tiếp theo là tìm chỗ cắm trại. Cô đi tìm được một vị trí rất tốt, nhưng Dave lại vào chế độ lý luận. Mình dù sao cũng là chuyên gia sinh tồn, không thử chiêu mới thật khó chịu. Anh cho rằng nơi này gió quá lớn, không thích hợp. Vì vậy hai người lại tìm được một sườn dốc khác. Ở đây không chỉ có củi khô để sống, còn có đá chắn gió, trông như một vị trí tuyệt vời. Sau khi quyết định được chỗ cắm trại, hai người tách ra làm việc. Dave chịu trách nhiệm dựng trại, còn cô đi chịu trách nhiệm tìm kiếm thức ăn. Đây là một cây thông thấp. Cô đi hái một số quả thông trên cây, bóc lớp vỏ ngoài. Hạt thông bên trong giàu protein và carbohydrate. Tiếp theo, anh còn phát hiện nhiều phân thỏ trên mặt đất. Ngay lập tức cô đi nhớ đến món thỏ nướng than. Vì vậy anh quyết định đặt bẫy quanh khu vực. Có một loại bẫy gọi là kéo Mohawk, nhưng trước đó cần làm vài sợi dây. Sợi từ lá agave là vật liệu tuyệt vời để bện dây. Trước tiên nhổ một ít nước bọt, rồi xoắn sợi theo cùng một xoắn chặt lại với nhau, cuối cùng thắt một nút ở đầu. Vậy là có một sợi dây chắc chắn. Ở bên kia, Dave đang nghĩ cách sinh tồn. Với đầu óc sáng tạo, anh từ bỏ cách khoan gỗ lấy lửa, thay vào đó nghĩ ra một chiêu kỳ lạ. Anh đổ một ít nước tiểu vào túi nhựa, rồi dùng ánh sáng mặt trời để lấy lửa. Nhưng gần đây dường như Dave hơi nóng trong người, nước tiểu vàng quá, làm giảm hiệu quả khúc xạ ánh sáng mặt trời. Cô đi thì đã bện xong sợi dây, rồi anh tìm được một số cành liễu, chọn 2 cành thẳng, dùng dây buộc lại với nhau, vậy là tạo ra bẫy kéo Mohawk. Sau đó dùng cành cây để cố định bẫy xuống đất, rồi buộc dây vào một cành gỗ dựng đứng, làm lò xo, cuối cùng đặt quả xương rồng vào chỗ kích hoạt. Chỉ cần thỏ ăn mồi, bẫy sẽ lập tức kích hoạt. Dĩ nhiên, một thợ săn thông minh, một bẫy là chưa đủ. Vì vậy cô đi bố trí thêm vài cái nữa. Mặt trời dần lặn, Dave vẫn ôm túi nước tiểu tiếp tục lấy lửa. Có lẽ trời cũng thương xót. Cuối cùng mồi lửa đã bốc khói. Dave cẩn thận nâng niu ngọn lửa khó khăn mới có được và nhóm lên đống lửa. Tiếp theo là dựng trại. Anh dùng cành liễu làm hàng rào phản xạ. Trước tiên đóng cọc gỗ xuống đất làm giá đỡ, rồi cài cành lá vào giá đỡ. Một hàng rào đẹp đã hoàn thành. Chỗ giữa là nơi đặt đống lửa, còn cành thông phía sau làm đệm ngủ. Như vậy hai người có thể ngủ ngon vào ban đêm. Ở bên kia, cô đi thấy bẫy mãi không động tĩnh. Anh hái 2 cây xương rồng. Có vẻ bữa tối chỉ còn món này. Khi về đến trại, Dave thấy tay anh cầm xương rồng. Rõ ràng đây không phải món mình thích. Ha ha ha, nhưng cô đi lại thích thú. Anh nướng xương rồng trên lửa. Xương rồng có chất độc cần phải đốt bỏ. Sau khi bóc vỏ ngoài, ngạc nhiên là ăn có vị như đậu bắp, rất ngon. Dave cũng cầm một cái và ăn thử. Cô đi nhìn anh với vẻ kiêu ngạo, nhưng Dave rõ ràng không vừa ý, thậm chí nhổ ra ngay một miếng và nói xương rồng rất khó ăn, nhìn là biết đàn ông cứng nhắc. Sáng hôm sau, cô đi kiểm tra bẫy có kết quả không. Dave để tránh bẫy thất bại, đi thu thập hạt sồi để bóc vỏ ngoài. Anh bọc hạt bằng báo, rồi dùng đá đập vỡ, sau đó bỏ vào túi nhựa và đổ nước vào. Vỏ hạt sẽ nổi trên mặt nước, còn thịt hạt chìm xuống đáy. Những thứ khác không quan trọng. Tôi chỉ muốn biết túi nhựa này có phải là túi chứa nước tiểu không. Ở bên kia, bẫy của cô đi đã có kết quả. Anh ta bắt được một con thỏ rừng. Khi về trại,
Dave nhìn thấy thịt thì mắt sáng rực, cuối cùng không còn phải ăn chay nữa. Chẳng bao lâu, anh đã làm xong món thỏ nướng ngon lành. Hai người thưởng thức bữa ăn một cách ngon lành. Họ gói phần thức ăn còn lại để chuẩn bị lên đường. Bây giờ đã có đủ thức ăn và nước. Chặng đường tiếp theo cuối cùng cũng không phải lo lắng nữa. Vượt qua đèo núi, Dave thấy trước mặt bụi mù bay lên. Chắc có xe đang đi qua. Họ lập tức đi về hướng đó. Càng tiến, thảm thực vật càng rậm rạp. Họ còn phát hiện dấu tích nhân tạo. Sau khi vượt qua bụi rậm, cuối cùng tìm thấy một con đường. Lúc này trước mặt vừa đúng lúc có một chiếc xe đi tới. Như vậy cuộc phiêu lưu lần này đã kết thúc suôn sẻ.